Hello, xin chào cả nhà. Hôm nay thì chúng ta sẽ vào một cái bài rất là quan trọng trong cái vấn đề về hướng dẫn Photoshop cho người mới bắt đầu. Thực ra là cho người mới bắt đầu nhưng chúng ta sẽ biến cái bắt đầu của chúng ta thành những cái vấn đề là có thể tạo ra sản phẩm. Và tất nhiên là muốn tạo ra sản phẩm thì các bạn cũng sẽ phải có tư liệu để làm thiết kế ra sao, đúng không ạ? Ok, thì bây giờ thì chúng ta vào thôi. Nào. Cái việc đầu tiên là các bạn nhớ cho tôi là khi mà tạo ra thiết kế thì các bạn có thể tạo ra cho tôi hình chữ nhật theo chiều dọc và chữ nhật theo chiều ngang. Bởi vì chúng ta sẽ làm một cái phần việc rất là quan trọng, đó là thiết kế về những sản phẩm online truyền thông. Và tất cả ngành nghề nào hiện tại trên thị trường đều phải cần cái đó. Nên là các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ đặt là 1200. Và tiếp theo tôi sẽ đặt cho nó là 600. Và tiếp theo là tôi sẽ đặt cho resolution là 150. Cái đây là kích thước chiều nằm ngang của khổ giấy này, cái này là kích thước chiều nằm dọc của khổ giấy này, và resolution chính là chất lượng của file thiết kế của mình. Và tất cả những sản phẩm làm cho online thì tôi sẽ để là 150, bởi vì như vậy thì khi up trên những cái giá trị, những cái mà mạng xã hội như là website rồi Facebook các thứ thì nó nhẹ, và phần thứ hai nó load cũng nhanh hơn so với những cái ảnh mà quá to. Rồi, chúng ta tính theo đơn vị là pixel, các bạn sẽ rất là chắc chắn cái này cho mình, và chúng ta sẽ chốt từ trên xuống dưới thì từ đây là RGB nha. Kích thước chiều dài, chiều rộng, chiều cao chúng ta chọn vào độ phân giải là chất lượng hình ảnh của thiết kế của chúng ta là 150, là những sản phẩm online sẽ đặt từ 72 đến 150 pixel nha. Các bạn sẽ nhìn đây. Và tiếp theo nữa là các bạn sẽ chọn vào kênh màu của chúng ta, đang chọn vào kênh màu RGB, bởi vì tất cả những giá trị mà chúng ta xuất hiện trên những sản phẩm về online, trên Facebook, trên website, trên TikTok, trên phim, trên video thì các bạn sẽ chọn vào RGB cho tôi. Và tất nhiên là chúng ta sẽ chọn chế độ 8 bit để tất cả những cái tiêu chí mà sử dụng được những cái lệnh thì người ta sẽ dùng chế độ 8 bit, và background nó là background white. Các bạn nhìn chưa? Ok, và sau khi đã làm xong tất cả những tiêu chí đấy thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái grid, có nghĩa là tạo ra khổ giấy, rất đơn giản như vậy thôi. Các bạn sẽ chốt lại, việc đầu tiên là chốt lại khổ giấy nha. Rồi, thích vào. Bước số 2 là các bạn nhớ cho tôi là khi mà làm ra một sản phẩm thì các bạn sẽ phải tạo cho tôi những cái biểu tượng, và tất nhiên là phải có tư liệu. Và tư liệu chúng ta sẽ làm gì thì các bạn sẽ nhớ vào đây cho tôi là ở đây nó có rất nhiều những yếu tố. Đây, chúng ta sẽ chọn vào file. Và tất nhiên là tôi sẽ ấn vào Ctrl cho các bạn. Ctrl nhé. Ctrl. Sau khi Ctrl xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây tôi có một cái tư liệu mà hôm trước chúng ta học về file thiết kế. Tất nhiên là những cái file thiết kế của chúng ta này sẽ có những cái tiêu chí mà chúng ta sẽ phải chọn. Ví dụ bài học nước hoa thì trong đây nó sẽ gồm có, thứ nhất là logo. Chúng ta cũng có một cái file logo, chúng ta có các hình ảnh của thiết kế, và chúng ta có một cái nội dung của thiết kế của chúng ta thì chúng ta phải có nha. Rồi, thứ ba là phông chữ thì tôi đã gửi cho các bạn rồi trên cái Zalo để chúng ta có thể làm, đúng không ạ? Đó. Và lần lượt thì chúng ta sẽ mở ra một cái file, và trong cái file đó thì các bạn có thể chọn một cái hình ảnh nào nó đẹp nhất, nó tốt nhất cho cái thiết kế của các bạn thì bạn sẽ chọn cho tôi, được không ạ? Ok, lúc này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái file thiết kế có thể là như thế này. Hôm trước thì chúng ta đã chọn một cái file như này rồi, nhưng hôm nay chúng ta sẽ tạm thời chúng ta chọn vào đây, được chưa? Rồi, chúng ta sau khi làm xong thì chúng ta quay trở lại cái thuộc tính cái file. Khi mở một file ảnh ra thì trong Photoshop của chúng ta nó sẽ tồn tại hai giá trị. Giá trị số 1 là file thiết kế. File thứ hai là file mà các bạn đang mở ra để sau này bạn đưa cái ảnh này sang bên file thiết kế bên này, được chưa? Rồi, nhưng trước khi đi vào cái điều này thì tôi sẽ phải hướng dẫn cho các bạn một cái cách, đó là tạo hình cho bố cục thiết kế của chúng ta. Và để muốn tạo hình cho bố cục thiết kế chúng ta thì chúng ta sẽ có những cái cách thức làm rất hay. Nào, các bạn nhìn vào đây. Trước tiên, tôi sẽ dạy cho các bạn một tiêu chí, đó là gì? Cách đưa ảnh từ một file bên này sang một file thiết kế bằng cách nào. Được chưa? Nhưng trước khi đưa vào file thiết kế thì bạn sẽ phải làm cho tôi một cái việc xử lý rất là quan trọng. Các bạn nhớ nhá. Nào. Chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng như sau. Tôi sẽ chọn vào tiếng Anh, và sau đó thì tôi ấn vào dấu Ctrl cộng để phóng to lên. Các bạn có nhìn này không ạ?
Đây là một cái file ảnh của chúng ta và chúng ta cần phải xử lý này nè. Đây là logo này. Sau này những cái phần nền logo của thiết kế thì các bạn sẽ phải làm sao á? Chúng ta sẽ phải đồn lại, vẽ lại hay làm thế nào đó để ra được một phiên bản logo tốt nhất. Được chưa? Nào các bạn nhìn vào đây cho tôi. Trong một cái phiên bản này thì các bạn để ý là trong cái logo của chúng ta nó có những cái tiểu tiết liên quan đến giống như một viên đá quý. Và tất nhiên để muốn làm được điều này thì chúng ta sẽ, trước khi tạo hình thì tôi khuyên các bạn một câu rằng là chúng ta sẽ ấn vào biểu tượng như sau. Cách này, các bạn ghi này. Cách làm cho sản phẩm hay là chỉnh ảnh trước khi đưa vào thiết kế. Bởi vì trong cái nguyên tắc thiết kế thì chúng ta chỉnh ảnh rồi thì đưa thiết kế nó sẽ đẹp hơn, được không ạ? Đây tôi sẽ dạy cho bạn một chiêu thức. Bước số 1. Các bạn để ý nhá, bước số 1. Cách làm cho chi tiết một khu vực, một đối tượng nào đó trong tấm ảnh của các bạn sáng lên, phát quang lên hoặc làm tập trung cái vị trí đó thì bước số 1 bạn tạo ra layer mới giúp tôi nhá. Bước số 1, được chưa? Đó, nó cũng là một trong những cái cách nhắc lại là muốn tạo ra một layer mới thì chúng ta sẽ có một đối tượng mới nằm trên nó, đúng không? Bước số 2. Bước số 2 nhá, là các bạn chuột phải vào biểu tượng đó, layer đó. Chúng ta chọn vào phần Blending Option. Cả lớp mình nghe được đoạn này chưa nhỉ? Cả nhà ơi. Dạ rồi ạ. Rồi. Trong phần Blending Option này nó có một cái hiệu ứng khá là hay mà sau này các bạn sẽ ứng dụng cho cái việc làm ảnh về mỹ phẩm, thời trang hay là bất cứ một nhấn nhá nào. Có nghĩa là hôm nay tôi dạy cho các bạn làm phát quang một đối tượng thì các bạn sẽ phải tư duy là sau này mình có thể áp dụng cho nó là mình sẽ làm cho nó nhấn nhá cái điểm sáng cho sản phẩm của chúng ta được không? Nhấn nhá cho gương mặt được không? Nhấn nhá cho sản phẩm được không? Nhấn nhá cho vị trí này được không? Thì đấy là những cái tư duy của chúng ta sẽ học qua cái phần này. Các bạn sẽ chọn vào Blending Option. Ở trong cái phần Blending Option thì các bạn sẽ nhìn thấy ở trên đây nó sẽ có một cái bảng cho chúng ta và chúng ta bỏ cái thuộc tính là Transparency Shape Layer đi. Và lúc này sau khi bỏ cái phần thuộc tính này rồi thì chúng ta sẽ có một cái bảng Blend Mode. Blend Mode là hòa trộn giữa đối tượng trên xuống cái lớp gốc ở dưới. Lớp gốc chính là lớp cô gái. Còn cái đối tượng mà chúng ta vừa tạo ra thì chúng ta sẽ làm hiệu ứng để hòa trộn nó và chúng ta sẽ chọn thuộc tính là Color Dot. Được chưa? Thì đây là một trong những thuộc tính là cách gì liên quan đến banner. Liên quan đến color thì đều là phát sáng và phần thứ hai nó có một giá trị là nằm trong khu vực từ đây cho xuống đây, gọi là làm sáng ảnh, nên là chính vì chúng ta chọn vào cái hiệu ứng này thì khi mà chúng ta tô một cái màu đối tượng lên thì ngay lập tức chỗ đấy nó sẽ sáng lên cho các bạn. Các bạn thích vào đây rất rồi, được chưa? Sau khi đã chọn xong thì bạn ấn OK cho tôi và chúng ta đã set up xong cái việc layer của chúng ta rồi. Thế là xong. Bước số 2 là các bạn sẽ chọn vào công cụ bút bê giúp tôi. Công cụ bút bê là công cụ bút trong Photoshop để vẽ, để tô, để nhấn nhé. Thì lúc này các bạn nhớ một điều rằng cái layer này chúng ta set up xong rồi và nó có thuộc tính là Color Dot này, các bạn nhìn chưa? Thì lúc này chúng ta chọn vào công cụ bút bê và bút bê này chúng ta sẽ chọn một cái màu tên là trắng. Được chưa? Sau khi chọn màu trắng xong với các thuộc tính là Normal, Opacity bằng 100% và Follow 100% và tất cả là thông số rất là cơ bản rồi. Không có gì xảy ra và không có gì gọi là thay đổi cả. Thì bắt đầu chúng ta chọn vào cái đầu bút của nó. Đầu bút của nó là chính gì? 231 và chúng ta đẩy cao nó một tí để cho nó to đây. Đây ạ. Rồi chúng ta sẽ đẩy to một tẹo nữa, cầm cái kéo đẩy. Rồi, sau khi to xong thì các bạn chỉ cần tích vào cho tôi một phát vào đây thôi thì ngay tức cái các bạn sẽ nhìn thấy. Các bạn có nhìn thấy gì không ạ? Alo? Alo. Nó có thầy ạ. Các bạn sẽ nhìn thấy cái ánh sáng chỗ cái của cái nước hoa của chúng ta nó sẽ bắt sáng lên. Vậy thì lúc này ở đây nó có hai giá trị cho các bạn lựa chọn. Một là các bạn sẽ chọn thuộc tính cho tôi là cái fill trên cái bảng layer của chúng ta kéo giảm nó đi một tí. Cả lớp mình nhìn thấy cái phần này chưa? Trước và sau này. Alo? Nhìn này chưa? Dạ rồi ạ. Dạ rồi. Đó, nó rất là ổn luôn. Và các bạn tích 2 lần thì nó sẽ làm sao? Nó lại sáng thêm một lần nữa này, các bạn nhìn, tích vào đây. Thế là nó sáng. Vậy thì chúng ta cần sáng bao nhiêu? Sáng tầm này hay là sáng tầm này là được rồi. Được chưa? Và sau khi đã làm xong tất cả mọi thứ rồi thì tôi sẽ chọn cả hai đối tượng và tôi ép nó lại với nhau. Ép lại với nhau bằng lệnh gì? Đó là Ctrl E.
ép lại với nhau, có nghĩa là chúng ta chấp nhận cái giá trị về chỉnh màu ảnh như này rồi thì chúng ta ấn vào Ctrl E cho nó nha. Các bạn ấn vào Ctrl E giúp tôi. Và sau khi Ctrl E xong thì nó chính là một tấm ảnh rồi, thì chúng ta sẽ đưa cái ảnh nó sang bằng cách như sau. Bây giờ mới là bước đưa sang bản thiết kế. Có nghĩa là làm xong ảnh rồi thì các bạn sẽ phải đưa sang. Mà đưa sang thì chúng ta ấn vào Ctrl A là chọn hết. Ctrl C là copy, Ctrl A là chọn hết. Thì ngay lập tức nó sẽ có một cái đường bao xung quanh của các bạn. Có nhìn thấy tấm ảnh của chúng ta có đường bao chưa? Đấy, các bạn có nhìn đoạn này chưa nhỉ? Dạ, Alo? có rồi ạ. Alo, alo. Dạ có rồi thầy ạ. Rồi, bước 2 là các bạn sẽ ấn vào Ctrl C là copy, là copy cái tấm ảnh này. Rồi, và tất nhiên nó chỉ có một layer thôi nên là chúng ta sẽ sang cái file thiết kế của chúng ta thì chúng ta ấn vào Ctrl V. Thì lúc này cái tấm ảnh của các bạn nó khá là to. Các bạn có nhìn thấy ảnh to không ạ? Alo? Dạ thấy. Rồi, lúc này tôi sẽ chia sẻ cho các bạn một cái kinh nghiệm dành cho những người mới học là tránh trường hợp khi mà bạn ấn vào lệnh là sau khi đưa xong thì đối tượng ảnh của chúng ta nó có hai trường hợp. Trường hợp số 1 là ảnh to, 2 là ảnh nhỏ. Và tất nhiên là cái ảnh to thì nó sẽ khiến cho chúng ta là phải đưa nó nhỏ lại để làm sao chúng ta vừa vặn trong thiết kế, bởi vì trong thiết kế chúng ta còn chữ mà, đúng không ạ? Alo? Đúng không ạ? Ok, và sau khi mà đưa vào thì các bạn sẽ nhìn thấy cái tấm ảnh của chúng ta là khá là to. Và khi chúng ta sẽ thấy là ảnh to thì chúng ta sẽ phải làm cho nó nhỏ lại. Và nhỏ lại để muốn thay đổi kích thước của một tấm ảnh trong thiết kế của Photoshop của chúng ta thì chúng ta sẽ có một cái lệnh đó là Ctrl T. Và cái Ctrl T thì các bạn sẽ nhớ một điều rằng chúng ta nên đóng khung lại. Đóng khung lại để làm gì? Để chúng ta sẽ nhớ lâu về cái lệnh là để muốn to nhỏ của cái ảnh thì chúng ta sẽ ấn vào Ctrl T, được chưa? Và sau khi ấn vào Ctrl T xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là tấm ảnh của chúng ta nó sẽ có những cái đầu điểm chốt như là 1, 2, 3, 4, 5. Đấy. Thì các bạn sẽ nhìn thấy này. Chúng ta dùng phím cách trên bàn phím, sử dụng phím cách trên bàn phím và dịch chuyển sang phải, sang trái, lên trên, xuống dưới. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là các đầu điểm chốt của nó có là 1 điểm, 2 điểm, 3 điểm, 4 điểm, 5 điểm, 6 điểm, 7 điểm, 8 điểm. Và tất nhiên là sau khi có 8 điểm này thì các bạn sẽ tương ứng với giá trị là bạn cầm ra góc này, bạn thu nhỏ lại. Rồi bạn lại kéo to lên, bạn kéo sang trái, kéo sang phải, rồi đẩy sang phải, rồi đẩy sang trái đều được hết. Và tất nhiên trong quá trình khi mà làm thiết kế thì các bạn sẽ thấy rằng là chúng ta sẽ phải thu nhỏ. Và thu nhỏ ít nhất của một tấm ảnh này, chiều cao của tấm ảnh này phải bằng chiều cao của file khổ giấy của các bạn. Thì đấy mới là giá trị đầu tiên mà chúng ta sẽ phải làm. Đó. Và tất nhiên là trong quá trình khi mà làm như này thì các bạn sẽ thấy rằng là tôi ưng ý rồi. Nhưng có nhiều bạn là bạn kéo một cái thu nhỏ như này. Thu nhỏ nha. Và thu nhỏ như này sau rồi các bạn ấn Enter. Enter có nghĩa là chấp nhận là dứt lệnh, cái này là chấp nhận nó to bằng kích thước này rồi. Đây có thể là phím V và có thể là ấn Enter là dứt lệnh và thoát lệnh của đối tượng này sau khi đã có kéo kích thước của thiết kế của chúng ta. Thì lúc này sau khi làm xong như này xong thì các bạn sẽ gặp một cái trường hợp như sau là bạn lại thấy là nó bé quá, chúng ta lại ấn vào Ctrl T, bởi vì Ctrl T chính là thay đổi kích thước của đối tượng của chúng ta lại phóng to lên thì ngay lập tức các bạn sẽ nhìn thấy tấm ảnh của chúng ta bị mờ đi. Các bạn có nhìn thấy đoạn này không ạ? Alo. Dạ thấy nè. Đấy. Thì đấy là những người mà ví dụ như chúng ta mới học thì chúng ta sẽ phải nắm rõ được cái tiêu chí của cái phần này là khi mà phóng to và thu nhỏ của một đối tượng ảnh thì chúng ta phải làm gì ạ? Chúng ta phải làm những bước như sau. Tôi sẽ ấn vào Ctrl Z lại cho các bạn. Các bạn nhìn này. Ok. Và vừa rồi tôi đã ví dụ cho các bạn biết là khi đưa một thiết kế vào thì đầu tiên là phổ giấy. Phần thứ hai là xử lý ảnh. Phần thứ ba là đưa ảnh vào thì phải sử dụng lệnh gì. Thì ảnh đưa vào nó sẽ có to và nhỏ. Đây ạ. Ảnh của chúng ta bên này đấy ạ. Rồi, to và nhỏ. Và trước khi to nhỏ thì các bạn nhớ cho tôi là gì? Bước 1, để khi co kéo một tấm ảnh mà không xảy ra trường hợp bị vỡ hoặc bị mờ tấm ảnh thì chúng ta sẽ bước 1 chọn vào layer của tấm ảnh. Đây, tôi chọn layer tấm ảnh chưa? Bước số 2 là bạn sẽ chuột phải chọn vào Convert Smart Object. Convert Smart Object này nó sẽ giữ nguyên được định dạng cái kích thước của tấm ảnh của các bạn. Đó, bạn sẽ nhìn thấy cái ảnh này nó sẽ có một cái hổ thoại. Và cái này sau khi làm xong thì bạn chỉ cần ấn vào Ctrl T thôi thì co kéo rất là thoải mái.
Bạn có thể cho nó nhỏ xíu xuống cũng không sao. Ví dụ tôi cho nhỏ nhỉ, được chưa? Đó. Và bạn thấy là chưa thấy ưng ý thì bạn lại có thể làm sao? Ấn vào Ctrl T và lại phóng to lên thì tấm ảnh nó vẫn thế. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Alo? Dạ hiểu. Rồi, vậy thì sau khi đã làm xong thì các bạn nhớ cho tôi là trong một bản thiết kế của chúng ta thì cái phần background là màu trắng là chuyện đương nhiên rồi. Phần thứ hai là chúng ta có nhân vật, bởi vì trong một bản thiết kế khi làm về ảnh của banner hay poster đó thì việc đầu tiên phải tạo ra ấn tượng. Phần thứ hai là bạn có thể tạo ấn tượng bằng cái gì? Chúng ta có thể chọn cái cô gái rất là xinh gái để tạo ra sự ấn tượng đấy. Được nhá. Đầu tiên nó phải là ấn tượng, hay là sự phi thường, thì cái ảnh của chúng ta nó chính là sự hút mắt đầu tiên đã. Thì chúng ta phải chọn người mẫu thật là đẹp, được chưa? Rồi. Bước số 2 là các bạn sẽ đưa vào. Và lúc này các bạn sẽ nhớ cho tôi là trong cái bảng của chúng ta nó sẽ có một cái lệnh rất là hay trong layer của chúng ta, nó là opacity. Tại sao lại chọn opacity? Bởi vì lúc này tôi được quyền là tôi có thể đẩy sang phải sang trái. Đây các bạn nhìn nha. Opacity chính là độ trong mờ đối tượng. Tôi sẽ giới thiệu cho các bạn. Kéo vào đây thì nó mờ dần cho các bạn. Càng kéo về không thì càng mờ, càng ấn lên thì càng rõ, được chưa? Rồi. Sau khi đã làm xong này, chúng ta sẽ chuột phải chọn vào đối tượng của chúng ta và chúng ta giữ sang phím An, không phải phím An mà chúng ta sẽ đẩy sang trái. Và đẩy sang trái với một tỷ lệ như này thì cái khoảng không còn lại tôi nghĩ rằng cũng hợp lý. Các bạn hiểu cái đoạn này của tôi chưa? Alo? Dạ hiểu. Rồi, tiếp theo, phần thứ hai này các bạn nhớ nhá. Hôm trước tôi có dạy bạn về một cái nguyên tắc về tạo hình. Và tạo hình hôm nay thì chúng ta sẽ có mấy cái bài rất là quan trọng. Và tất nhiên chúng ta sẽ làm một bài thôi, cũng là đủ rồi. Nào, bước số 1. Để muốn tạo ra một cái hình, và hôm nay chúng ta sẽ làm quen với cái vùng chọn, đó là vùng chọn công cụ M. Đây là vùng chọn cơ bản, vẽ ra những cái vùng chọn theo hình vuông và chữ nhật. Phải không ạ? Nào các bạn làm lúc này cho tôi, đó là gì? Tôi sẽ dùng một cái vùng chọn M và tôi quét qua thẳng trực tiếp mặt cô gái. Các bạn có thể quét như này, có thể quét rộng hơn, có thể quét nhỏ, tùy các bạn, nhưng tôi chỉ chọn đến đây thôi. Tôi chỉ cần đến đây thôi là đủ rồi. Và sau khi tôi chọn xong thì các bạn nhớ một điều rằng là cứ có một cái vùng chọn, vẽ xong vùng chọn thì sẽ là một cái đối tượng mới. Mà đối tượng mới thì chắc chắn là các bạn sẽ phải tạo cho tôi một layer mới, thì đây chính là biểu tượng tạo ra layer mới để quản lý theo từng đối tượng. Các bạn nhớ nhé, đi từng bước một nào. Lúc này sau khi mà tạo xong thì các bạn sẽ cứ nhớ lại cái lệnh đổ màu cho tôi. Để muốn đổ màu cho một đối tượng, chúng ta dùng lệnh như sau. Chúng ta dùng lệnh là ấn vào nút Alt trên bàn phím và ấn nút Delete. Alt và Delete. Được chưa? Nào các bạn nhìn vào đây cho tôi. Ok, lúc này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái màu nào đó tùy thuộc theo tính chất của các bạn. Các bạn có thể chọn để thiên tím hay là thiên gì đó tùy các bạn. Đây tôi sẽ chọn màu như này. Và tôi đổ màu thôi bằng Alt Delete. Ấn vào chặt phím Alt và ấn nút Delete là tự khắc nó sẽ đổ màu phía trên cho các bạn. Và sau khi làm xong thì tôi ấn vào Ctrl D. Tại sao? Các bạn phải nhớ là tại sao thầy Khánh lại đưa cái ảnh vào trước, bởi vì tôi sẽ ướm cái bố cục thôi theo cái hình ảnh của đối tượng. Đấy nhá. Nào các bạn nhìn vào đây. Sau khi tôi chọn xong cái này xong thì các bạn sẽ nhớ xong là tôi sẽ chọn vào đối tượng. Và tôi ấn vào biểu tượng opacity của nó là ấn vào số 5 thì là sẽ opacity bằng 50%. Được chưa? Đó, đối tượng của chúng ta đã xong. Và đối tượng lúc này sau khi làm xong thì chúng ta sẽ ấn vào biểu tượng như sau là trong cái lệnh là Ctrl T. Ctrl T đối tượng. Ctrl T là thay đổi kích thước đối tượng. Ngoài giá trị là thay đổi kích thước này to nhỏ như này thì nó còn một cái lệnh rất là hay cho các bạn, đó là gì? Chúng ta có thể chọn vào góc của đối tượng ở góc này, nhìn chưa? Thì trong cái phần góc này nó có những cái lệnh như sau là giữ chặt phím Ctrl để thay đổi từng góc một. Cả lớp mình nhìn thấy phần thay đổi từng góc này chưa ạ? Alo? Dạ thấy. Đó, các bạn có nhìn thấy không? Tôi thay đổi từng góc thì chưa? Đấy nhá. Đấy là một cách nhá. Được chưa? Rồi, Ctrl Z lại. Cách thứ hai là các bạn sẽ dùng lệnh là Ctrl Shift Alt, ấn chặt Ctrl Shift Alt cho tôi thì chọn vào góc này nó sẽ kéo cả hai. Thì nó sẽ rất là đều cho các bạn. Và tất nhiên là trong quá trình tại sao tôi lại chọn đều, bởi vì tôi chọn cái này. Tôi lại chọn và cầm cái này tôi kéo ra ngoài như này. Được chưa? Ok, lớp mình nhìn thấy ngày của tôi chưa? Alo? Và tất nhiên là trong quá trình khi mà các bạn được xong cái này thì bạn có thể ấn vào phím V, có nghĩa là bạn đã chấp nhận nó và ấn OK giúp tôi.
Thì lúc này tôi vừa dạy cho các bạn tiêu chí là ấn vào Ctrl T và sau đó giữ phím Ctrl là thay đổi một góc và ấn vào Ctrl Shift Alt. Khi ấn vào góc thì nó sẽ tạo ra hai góc hút và các bạn sẽ cầm điểm này cho tôi. Đấy, tôi có một cái hình, được chưa? Rồi, sau khi đã có một cái hình xong thì các bạn nhớ cho tôi là ở đây tôi đã có hình rồi. Bước sau 2 là tôi lại lập ra một layer mới. Và trong cái quy trình layer mới này tôi sẽ vẽ một cái vùng chọn cho các bạn này tiếp tục chọn vậy. Tôi sẽ chọn một cái vùng chọn như thế này. Vùng chọn khá là lớn. Đây ạ. Lúc này sau khi tôi chọn xong thì tôi lại lập ra một layer mới và tôi lại đổ cho nó một cái màu tên là màu tím. Alt Delete. Đấy. Có layer mới sẽ có cái vùng chọn mới, có vùng chọn mới sẽ có cái này. Đấy, lần lượt nhé, chúng ta nhìn này. Các bạn nhìn chưa? Đổ màu mới này. Được chưa? Rồi, sau khi làm xong thì chúng ta trở về phím V, chúng ta dịch chuyển đây là miếng số 2 của tôi. Và sau khi miếng số 2 thì các bạn sẽ phải nhớ là tôi cũng có thể chọn opacity bằng cách kéo vào đấy. Các bạn sẽ nhìn thấy miếng 1 và miếng 2 chúng ta đã có. Rõ ràng là sau này tất cả những cái này nó sẽ trở thành khung cho các bạn, nên là bạn ấn vào Ctrl T giúp tôi. Thì lúc này chúng ta không dùng lệnh là Ctrl Shift Alt nữa, mà bạn có thể dùng một cái tiêu chí là có thể làm cái thao tác như sau là giữ phím Ctrl và bẻ góc xuống đây. Cái này có thể bẻ ra đây và cái này có thể bẻ ra đây. Ok, các bạn có nhìn thấy cái hình này của tôi không ạ? Alo? Dạ có thì. Và tất nhiên là trong quá trình khi mà kéo này xong thì bạn có thể kéo nó to ra, đẩy sát ra một tí. Đấy, rồi. Và lúc này sau khi đã làm xong rồi tôi đã có miếng số 2. Và cũng tương tự như vậy tôi có thể làm sao? Tôi lập ra một layer mới tiếp theo. Tôi lại vẽ một vùng chọn mới ở bên tay trái cho các bạn. Và cái này layer mới thì các bạn sẽ nhớ là có thể dài ngắn tùy thuộc theo tính chất của các bạn. Bạn có thể chọn lựa cho tôi. Tôi sẽ chọn vào hình số trái, bên phải cho các bạn. Và lúc này sau khi đã làm xong tôi lại lập ra một layer mới rồi. Tôi lại đổi màu bằng lệnh là Alt Delete bởi vì đã có layer mới. Tôi lại ấn vào Ctrl D là dứt và thoát lệnh. Được chưa? Với cái biểu tượng như thế này, sau khi đã làm xong thì các bạn sẽ ấn vào Ctrl T giúp tôi. Và chúng ta sẽ giữ phím Ctrl và chúng ta lại bẻ vào trong như này để nó tạo ra sức hút cho đối tượng của chúng ta. Chúng ta sẽ chọn đây, chúng ta sẽ chọn vào đây và chúng ta sẽ chọn vào đây. Đây là sẽ thấp hơn, nó có thể bay, nó có thể là xoay ra cái điều mà các bạn mong muốn, có thể như thế này. Đó, các bạn có thể chọn lựa. Được chưa? Và tất nhiên là trong quá trình khi mà các bạn làm thì các bạn có thể là tạo đây là những cái mà người ta gọi là tạo hình thôi. Các bạn có thể lựa chọn những cái kiểu gì đấy tùy các bạn. Được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong bắt đầu chúng ta sẽ dùng một tiêu chí như sau. Tôi sẽ dạy cho bạn một cái lệnh mới ngày hôm nay, đó là cách quay trở lại vùng chọn của đối tượng. Là các bạn ghi nhá. Để muốn quay trở lại vùng chọn cho một đối tượng. Bước 1, bạn giữ vào phím Ctrl và bước 1 là chọn đúng cái layer đó. Và chọn đúng layer bằng cách như sau là chúng ta sẽ chuột phải vào vị trí của đối tượng của cái layer đấy. Đây chính là cái chỗ này đây ạ. Chọn vào layer đầu tiên chính là nó. Được chưa? Rồi. Bước 2 là bạn giữ vào phím Ctrl và tích vào ảnh thu nhỏ của đối tượng. Đây là ảnh thu nhỏ. Đây là cái mắt là tắt và bật. Đây là layer, là tên layer 3 chính là tên của nó. Và đây các bạn giữ phím Ctrl và tích vào ảnh thu nhỏ. Chính là quay trở lại vùng chọn của đối tượng. Và sau khi quay trở lại vùng chọn của đối tượng xong thì tôi dùng một cái thủ thuật như sau. Tôi làm cái vùng chọn này nó to ra theo tỷ lệ đồng dạng. Để muốn chỉnh được vùng chọn mà to ra đồng dạng thì người ta dùng một cái giải pháp như sau. Đó là chọn vào Select, chọn vào Modify, chọn vào phần Expand. Sau khi chọn Expand xong tôi ấn vào số 5 thì các bạn sẽ nhìn thấy cái vùng chọn đấy sẽ to ra. Các bạn nhìn thấy cái đoạn này chưa? Cả lớp mình nhìn thấy là cái này to hơn so với cái hình cũ chưa? Dạ thấy nè. Rồi. Lúc này sau khi to ra xong thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi không dùng trên layer 3 nữa. Bởi vì tôi chỉ lợi dụng cái việc là tôi chọn quay trở lại vùng chọn thôi. Còn cái mà tôi muốn sử dụng chính là layer dưới. Nên là các bạn sẽ nhìn này, tôi chọn vào layer 2. Layer 2 chính là cái miếng to ở dưới này. Chính là cái miếng tím to này. Tôi sẽ ấn vào biểu tượng là xóa đi. Khi tôi xóa đi như này thì chỗ này sẽ bị biến mất. Các bạn nhìn này, đây nè. Tôi sẽ chọn tắt mắt này đi nhá. Được chưa? Tôi chọn layer 2 này. Tắt layer 3 vừa rồi đi. Tôi sẽ chọn vào chuột phải chính layer 2. Và tôi ấn xóa đi. Thì các bạn có thấy nó bị mất chưa?
nó bị thủng mất một đoạn không ạ? Alo. Dạ thấy. Rồi, sau khi đã làm xong các bạn ấn vào Ctrl D giúp tôi thì tôi đã có một cái hình, và tiếp tục cái bên này tôi sẽ bật cái này lên thì có phải nó tạo ra một cái khe giữa không ạ? Các bạn có nhìn thấy cái khe của tôi chưa? Alo. Dạ thấy. Rồi, tiếp theo chúng ta lại chuột phải chọn vào layer số 4 là chọn vào nó. Tôi lại giữ phím Ctrl và quay trở lại vùng chọn cho đối tượng. Các bạn yên tâm một điều rằng lệnh của chúng ta sẽ nhắc đi nhắc lại rất nhiều lần, nhưng mỗi lần nhắc thì sẽ là một lần nhớ, và mỗi lần nhớ thì chúng ta sẽ tạo ra một sản phẩm mới. Các bạn nhớ cho tôi. Và sau khi tôi chọn vào vùng chọn rồi của layer 4 thì bước số 2 tôi lại chọn vào Select và tôi chọn vào Modify và tôi lại chọn vào Expand. Thì lúc này tôi chọn số 5. Và cũng tương tự như vậy, tôi không dùng trên layer 4 nữa mà tôi lại dùng trên layer 2, nên tôi tắt mắt cái này đi. Tôi có thể chọn vào layer 2 chính là layer to nhất của cái này. Nhìn thấy chưa? Đó, tôi lại ấn xóa đi bằng đèn này thôi. Và sau khi xóa xong thì tôi ấn vào Ctrl D, tôi dứt lệnh thì lúc này tôi lại bật layer 4 lên. Cả lớp mình nhìn thấy cái đoạn này chưa ạ? Alo. Dạ thấy nè. Rồi. Sau khi mà đã làm xong được cái biểu tượng này xong thì các bạn sẽ chuột phải chọn vào biểu tượng của tôi, và lúc này tôi chuột phải vào nó, được chưa? Và sau khi tôi chọn vào nó xong thì tôi sẽ làm gì ạ? Tôi sẽ chuột phải chọn nó và tôi sẽ tăng cái giá trị là 100% cho các bạn. Và tôi chuột phải tôi chọn vào cái này, tôi sẽ tăng 100% cho các bạn. Nên tôi có miếng thứ hai. Tôi chuột phải tôi chọn vào đây, tôi sẽ có 100% cái này, được chưa? Ok, các bạn có thấy là tôi có 3 miếng này không ạ? Alo. Dạ thấy. Rồi, lúc này các bạn sẽ có hai sự lựa chọn. Một là tôi sẽ ghép cả 3 miếng này trở thành một cho các bạn bằng cách như sau, là tôi chọn lên layer số 1 là layer số 4 này. Tôi chọn vào layer số 3 tôi giữ shift, tôi chọn vào layer shift nữa, tôi chọn vào layer 2 thì có phải tôi chọn cả ba cái này không các bạn? Alo, các bạn có nhìn thấy cả ba của tôi chưa? Ok, và sau khi tôi chọn cả ba xong tôi ép nó lại thành một, ép lại thành một, ép lại E là Ctrl E. Ctrl E chính là ép cả 3 layer thành một. Rồi, được chưa? Rồi, sau khi mà chọn là ép xong rồi thì các bạn sẽ nhớ một điều rằng cho tôi là cái layer 4 bây giờ nó sẽ trở thành một rồi. Và chúng ta học một cái lệnh như sau là cách cho ảnh vào trong cái khung, thì coi cái màu tím này chính là khung. Các bạn nhớ cho tôi nhá. Và sau khi đã quay ra màu tím và trở thành khung thì khung nhớ một điều rằng là phải nằm dưới tấm ảnh thì ảnh mới chui được vào. Được chưa? Vậy thì chúng ta mới nhớ lại cái lệnh mà cho lên trên và xuống dưới một layer. Thì các bạn với những cái bạn nào mới học thì các bạn sẽ phải ghi cho tôi cực kỳ chuẩn chỉnh này. Để muốn cho lên trên xuống dưới của một đối tượng, chúng ta sẽ chọn vào layer đó và ấn vào nút như sau. Ctrl ngoặc vuông bên tay trái là xuống dưới một layer, Ctrl ngoặc phải là lên trên một layer. Vậy trong trường hợp này điều kiện để muốn ảnh chui vào khung thì ảnh phải nằm trên, nhưng lúc này khung lại nằm trên, nên chính vì vậy tôi sẽ ấn vào cái khung và tôi ấn vào Ctrl ngoặc vuông bên tay trái, thế là nó xuống dưới. Và tất nhiên xuống dưới thì cái ảnh nó sẽ che rồi, thì tôi sẽ chọn vào tấm ảnh. Và làm thế nào để ảnh nó chui vào khung thì chúng ta sẽ chọn vào tấm ảnh. Chúng ta sẽ dùng một cái lệnh như sau, đó là chọn bước 1 để ảnh chui vào khung. Bước 1 chọn vào ảnh trên layer đó. Bước 2 bạn chọn vào Alt Ctrl G, Alt cộng với Ctrl và cộng với phím G, và tất nhiên ấn cùng lúc nhé, Ctrl Alt G. Được chưa? Này, tôi ấn vào phím Ctrl, tôi ấn vào phím Alt và tôi ấn vào phím G luôn thì nó chui vào. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa ạ? Alo? Dạ hiểu. Ok. Và cũng tương tự như vậy, các bạn có thể dùng một cái giải pháp như sau là giữ phím Alt trên bàn phím và chọn vào layer ảnh của chúng ta, thì nó sẽ xuất hiện trên cái bảng layer của bạn có cái nốt ngoặc. Các bạn có nhìn chỗ này chưa? Bạn chỉ vào cho tôi một cái thì ngay lập tức tôi đã có được cái hình. Ok, các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Alo? Dạ hiểu. Rồi, bây giờ tôi cũng có một cái giải pháp cho các bạn, đó là gì ạ? Trước khi ép thành một, người ta có thể làm sao? Người ta ấn vào Ctrl Z lại, Ctrl Z lại, Ctrl Z lại. Thế thì thành 3 cái nhá. Các bạn có nhìn thấy 3 cái chưa? Nào, tôi có thể chọn vào cái layer số 4 này, tôi đặt là giá trị là khoảng 70%. Tôi ấn vào bên này tôi sẽ đặt là khoảng 80%. Các bạn có nhìn thấy 80% chưa? Hoặc thậm chí là các bạn chuột phải vào cái layer số 3 tôi sẽ để là khoảng 70%. Và bên này tôi sẽ chuột phải vào đây tôi sẽ ấn là 50%. Các bạn có nhìn thấy cái opacity nó khác nhau không ạ? Alo?
Rồi, bây giờ tôi được quyền là tôi chọn layer số 1, tôi giữ shift, tôi chọn layer số 2 và tôi giữ shift, tôi chọn layer số 3, tôi chọn cả ba luôn. Và tôi ấn vào Ctrl E. Và tất nhiên là khi Ctrl E xong thì nó trở thành một layer rồi, nhưng một layer này các bạn nhìn thấy nó có sắc độ khác nhau không ạ? Alo? Dạ có. Ok. Vậy thì cái tấm ảnh mà chui vào của một cái khung như thế này thì nó cũng hiển thị theo sắc độ của đối tượng khung phía trên. Nên chính vậy, tôi cũng làm lần nữa cho vậy cho các bạn bằng cách là Ctrl hoặc vuông bên tay trái là cho cái khung xuống dưới và cho cái ảnh vào bằng cách là tôi chọn ảnh, tôi chọn một Ctrl G. Các bạn có nhìn thấy cái khung nó sẽ thay đổi như này không? Alo? Alo. Rồi, tiếp tục Ctrl Z này. Bây giờ thì tôi sẽ để về 100% bởi vì trong cái phiên bản này tôi đang nói để cho các bạn có nhiều phương pháp. Tôi ấn vào Ctrl E này, sau đó tôi cho xuống dưới này, sau đó tôi chọn cái ảnh và chui vào bằng Ctrl G này, được chưa? Rồi, bước số 2 của các bạn là gì? Chúng ta lại dùng một cái vùng chọn trên một cái layer của chúng ta. Chúng ta lại lập ra một layer mới. Sau đó tôi lại vẽ một cái vùng chọn. Các bạn có thể có những cái vùng chọn như thế này. Sau khi tôi chọn xong thì tôi lại lập ra một layer mới và tôi lại đổ một cái màu tên là màu tím. Và lúc này cái màu tím này thì các bạn có thể cho một phát cái đối tượng này xuống dưới tất cả. Thì nó này, tôi đã có một cái màu tím chỗ này rồi. Bạn có thể thay một cái màu khác bằng màu xanh hoặc là bằng màu vàng hoặc là bằng một cái màu gì đó tùy theo tính chất của các bạn. Được không ạ? Bạn muốn thay màu cái màu tím này bằng cái màu khác thì bạn nhớ cho tôi là để muốn thay màu khi đã đổ màu rồi, bạn sẽ phải dùng một cái thao tác như sau là bạn khóa nền. Bước 1 chọn đúng layer. Bước 2 khóa nền. Bước 3 chọn màu cần đổ. Ví dụ bạn chọn tông màu như thế này và bạn chọn tông màu nó sáng hơn. Ok, tôi chọn màu sáng hơn. Và tiếp theo tôi đổ bằng lệnh như sau là tôi dùng lệnh Alt Delete thì các bạn sẽ thấy tôi đổ màu. Sau khi đổ màu xong thì bạn sẽ kéo vào đây cho tôi và lúc này chúng ta dùng một cái thao tác như sau, tôi ấn vào Ctrl T. Sau khi ấn vào Ctrl T thì các bạn biết rồi là giữ vào phím Ctrl là có thể thay đổi từng góc một, nên là tôi có thể thay đổi theo kiểu như thế này. Rồi tôi có thể thay đổi theo kiểu như thế này. Rồi tôi có thể thay đổi theo kiểu như thế này. Đấy, có nghĩa là chúng ta tạo ra những cái biểu tượng về hình. Cũng có thể là có những người thì người ta có thể tạo như thế này. Đấy, đặt vào đây. Và cũng có thể là người ta sẽ đặt vào thẳng trực tiếp từ đây đến đây. Sau đó có người thì sẽ đặt như thế này. Đấy, các bạn có nhìn thấy cái hình này của tôi không ạ? Alo? Đó, và chúng ta sẽ tạo hình cho nó bằng cách là chúng ta sẽ tạo nó. Tại sao? Bởi vì nó sẽ khá là giống với cái biểu tượng, giống như cái hình logo của chúng ta. Và tất nhiên phóng to này để chúng ta điều chỉnh lại cái đường của chúng ta. Đây, chính xác rồi. Chúng ta sẽ dựng phím Ctrl, chúng ta đẩy xuống đây một tí nữa và ấn Enter. Thì các bạn sẽ nhìn thấy cái đây là cái tấm hình của chúng ta đã được một cái hình. Và sau khi đã có hình này xong thì các bạn sẽ làm sao? Cái này các bạn có thể cho nó sáng hơn hay là cho nhạt hơn bằng cách là bạn sẽ chọn vào đổ lên và chúng ta có thể chọn một cái màu nó sáng hơn, được chưa? Tôi đổ màu nhá, đổ màu lại Alt lên đây. Rồi, sau khi đã chọn xong cái này xong thì chúng ta lại chọn vào công cụ là gì? Tôi lại vẽ một cái vùng chọn mới. Tôi lại lập ra một layer mới. Tôi lại đổ một cái màu mới. Và cái màu này thì bạn có thể thay đổi một cái màu nó sẽ hơi đá một tí xíu, về hơi thiên về tím như thế này. Và lúc này tôi đổ màu bằng lệnh là Alt Delete thì các bạn đã có một cái màu thứ hai. Và cái này cũng tương tự như vậy, tôi lại ấn vào Ctrl T, lại giữ phím Ctrl, lại kéo vào góc độ vào đây. Cái đối tượng này chúng ta sẽ kéo vào đây. Và tiếp theo thì các bạn sẽ kéo vào đây cho tôi. Đấy nha, các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình của chúng ta nó sẽ làm rất là nhiều kiểu. Và chúng ta có thể kéo thẳng trực tiếp sang đây để tạo ra một cái biểu tượng tam giác như thế này. Đó, và trong quá trình khi làm thì các bạn sẽ phóng to lên. Và tiếp tục chúng ta sẽ cầm điểm này, chúng ta kéo lên đây. Ok, chúng ta sẽ cầm điểm này, chúng ta kéo vào đây. Đấy, các bạn nhìn chưa? Giữ Ctrl kéo lên. Rồi, chúng ta sẽ cầm này, chúng ta kéo vào đây. Cái này tôi sẽ kéo vào đây. Rồi, kéo lên và kéo xuống. Chúng ta sẽ kéo chính xác cái này. Rồi, sau khi làm xong và ấn Enter cho tôi thì lúc này tôi đã có một cái hình tiếp theo thứ hai. Có thể là nó là một cái hình như thế này. Được chưa?
Ok, và sau khi đã chọn xong cái biểu tượng này của chúng ta thì chúng ta đã có được một cái hình rồi, có một hình 1, hình 2 thì hình này của chúng ta có thể tạo ra một cái góc độ là opacity bằng 50%. Được chưa? Và cái này các bạn có thể chọn là 80% để có độ sắc độ nó mờ khác nhau. Rồi, sau khi làm xong như vậy thì chúng ta sẽ có một cái phần thứ hai nữa là chúng ta có thể xóa cái này đi và chọn cho nó một cái background tiếp theo cho tôi. Cái background này thì các bạn nhớ cho tôi nhé. Nhìn này. Chọn vào đây, chúng ta chọn vào control. Và tất nhiên là trong cái phần control của các bạn thì tôi sẽ chọn một cái màu sắc nó phù hợp cái thiết kế của các bạn. Các bạn có thể chọn vào cho tôi một cái logo từ bên Illustrator sang. Logo tôi đã đồ xong rồi. Các bạn có thể quét qua thẳng trực tiếp của cái logo và ấn vào Ctrl C. Sau đó thì sang bên này thì các bạn sẽ nhớ là các bạn chỉ việc sang bên Photoshop và các bạn chỉ cần ấn vào Ctrl V thôi. Thì các bạn sẽ nhìn này, bên Illustrator của tôi đây, nó sẽ đã chuẩn bị rồi. Tôi chọn vào Share. Tôi sẽ chọn vào sang Illustrator và tôi cho các bạn share nhìn này. Đó, các bạn có nhìn thấy trên Illustrator của tôi chưa? Lệnh logo tôi phải đồ lại đấy ạ. Alo. Dạ, có hình lên. Ctrl C, sau đó thì sang Photoshop của các bạn thôi, tôi sẽ share lại bên Photoshop này. Đấy. Và lúc này thì các bạn ấn vào Ctrl V giúp tôi thì cái hình này khi đưa sang thì các bạn lưu ý là tôi sẽ để dạng là Smart Object. Và tôi ấn OK. Lúc này sau khi đã có hình xong thì tôi sẽ cần đặt vào đúng đối tượng thôi. Và tất nhiên là cái khoảng không của chúng ta rất quan trọng, tôi sẽ đặt vào đây. Nó là Smart Object nên các bạn yên tâm một điều rằng là có thể phóng to thu nhỏ thoải mái. Tôi sẽ đặt tượng đây. Bước số 2 là các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này tôi có một cái nội dung của chúng ta là bí quyết chọn. Ok, vậy thì chúng ta sẽ đánh từng từ một ra và lúc này thì chúng ta sẽ có một cái sang Illustrator và chúng ta có thể chọn. Ví dụ tôi chọn một cái biểu tượng Ctrl C. Sau đó thì sang bên cái Photoshop của các bạn thì bạn sẽ dùng T và bạn sẽ cần tích vào đây và tôi sẽ ấn vào Ctrl V như này. Thì lúc này chúng ta sẽ tạo ra một cái chữ chọn. Phông chữ này thì tôi đã gửi cho các bạn rồi. Các bạn có thể chọn vào đây cho tôi. Đây là một trong những cái cách giải quyết rồi. Tôi sẽ đặt vào đây. Rồi, bước số 2 là các bạn sẽ chọn làm sao ạ? Chúng ta sẽ có chữ bí quyết nên là tôi sẽ chọn vào lại sang Illustrator và tôi lại chọn vào chữ bí quyết và tôi copy từ đến đây, Ctrl C. Sang bên Photoshop của chúng ta tôi sẽ chọn vào đây. Được chưa? Và lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là chúng ta sẽ có chữ chọn, bí quyết chọn. Được chưa? Và chúng ta có thể chọn theo rất nhiều phương án là có thể nằm ở góc như thế này, rồi được có thể kéo sang như thế này. Đấy, các bạn nhìn chưa? Và cái chữ của chúng ta thì các bạn để ý rằng là khi cái chữ xong từ bé này, chúng ta sẽ làm sao? Từ bé này tôi muốn thành to. Thì chữ của chúng ta phải làm gì ạ? Chúng ta sẽ ấn vào T. Và trong cái khoảng cách, các bạn nhớ nhé, chữ mà khi đánh ra thì khoảng cách giữa chữ này, chữ bí và chữ quyết này nó đang khá là xa nhau. Chúng ta sẽ tích vào đây và chúng ta giữ phím An và chúng ta sẽ lôi sang như này. Đó, các bạn nhìn chưa? Giữ phím An ấn vào đây thì hai cái chữ nó sẽ gần nhau. Tiếp theo từ cái chữ này chúng ta sẽ ấn vào T và chúng ta có thể làm cho nó một cái thao tác nữa là chúng ta sẽ tích vào thẳng trực tiếp của cái T đó. Đây, bảng điều khiển của chữ đây. Và chúng ta sẽ chọn vào in hoa thì nó sẽ có được điều này. Bí quyết. Chọn bí quyết chọn. Đó, và sau khi làm xong thì tôi sẽ đặt thẳng trực tiếp vào đây và tôi sẽ ấn vào Ctrl T và tôi phóng to này. Đấy nha, các bạn có thể chọn vào vị trí của tôi như này. Ok, và tôi phóng to nha và tôi sẽ thu nhỏ lại. Được chưa? Rồi, sau khi chọn xong thì các bạn sẽ nhìn này, tôi có bí quyết chọn như này. Đây là một trong những cái cách lựa chọn thôi. Và để muốn tạo ra một cái đối tượng của chúng ta nó ấn tượng hơn thì các bạn có thể nhấn nhé một vài cái biểu tượng, có thể là cái hình tròn hay gì đó. Tôi sẽ chuột phải chọn vào số 1, tôi giữ Shift, tôi chuột phải chọn vào giữ 2 này, chuột phải chọn vào số 1 là chọn bí quyết. Tôi chuột phải vào vị trí của chữ chọn, tôi sẽ chọn thứ hai đấy. Muốn chọn cả hai thì tôi sẽ chuột phải chọn số 1, giữ Shift chuột phải chọn số 2, tôi kéo xuống đây như này. Nhìn nha, chuột phải chọn 1 này, giữ Shift chuột phải chọn thằng thứ hai. Thì tôi sẽ kéo được cả hai thằng. Và tất nhiên tôi sẽ đặt vào đúng khoảng không rồi. Được chưa? Alo? Alo. Dạ được rồi. Và lúc này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là trong cái phần thiết kế của chúng ta nó có một cái là nước hoa chính hãng, đúng không? Chúng ta sẽ đặt thẳng trực tiếp từ đây đến đây. Và chúng ta sẽ có nước hoa chính hãng bằng cách như này.
Ok, tôi sẽ copy từ file text của chúng ta, nó có thể nước hoa chính hãng, tôi sẽ copy từ đây này, được chưa? Ctrl C, và tất cả những này tôi đều để không dấu hết nha. Tôi sẽ dùng T, Ctrl V. Và lúc này sau khi đã chọn xong thì tôi chỉ việc làm sao ấn vào Ctrl T và chúng ta sẽ kéo cái phần hình này ra để chúng ta có thể lớn hơn, được không ạ? Alo. Và trong cái phần này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi sẽ để cho nó có thể rộng ra. Phần phía trên tôi sẽ để như thế này. Đây là cái cách mà chúng ta lựa chọn. Và tiếp theo nữa thì chúng ta sẽ có một cái ngày, từ ngày bao nhiêu đến ngày bao nhiêu của chúng ta, thì tôi sẽ chọn một cái phông chữ. Đây, tôi sẽ kéo này lên trên cho các bạn. Được chưa? Và cái logo tôi sẽ đặt vào đây. Tôi đã có cái logo rồi, tôi có thể ấn vào Ctrl T và tôi có thể thu nhỏ lại. Tôi sẽ đặt lên phần phía trên cho các bạn. Và tiếp theo phần phía dưới của các bạn thì bạn sẽ nhìn vào đây cho tôi. Tôi có từ ngày bao nhiêu đến ngày bao nhiêu, tôi sẽ sang vị trí còn lại tôi sẽ có một cái gọi là từ ngày bao nhiêu đến ngày bao nhiêu, đúng không ạ? Đó. Và ví dụ như là cái ngày đấy là làm quà tặng hoàn hảo ngày, làm quà tặng. Chúng ta sẽ chọn vào T và chúng ta chọn vào ghi vào cái làm. Chúng ta sẽ chọn một cái phông chữ. Phông chữ này thì chúng ta sẽ chọn ở đây. Quà tặng hoàn ngày mùng 8 gạch ngang tháng 3. Ok. Và sau khi chọn xong thì các bạn lưu ý cho tôi là cái phông chữ này thì tôi sẽ chọn một cái phông chữ đó là khá là giống với phông chữ phía trên. Chúng ta chọn một phông chữ là UTM. Và chúng ta gõ vào cái cách là AVO, được chưa? Và sau khi tôi chọn vào phông chữ UTM AVO xong thì các bạn sẽ nhớ là lúc này chúng ta sẽ có một cái tiêu chí, một cái chữ, và lúc này chữ của chúng ta đặt vào đây. Và giống như cái bài hôm trước thì tôi vừa chia sẻ cho các bạn, đây là một trong những cái cách design về chữ. Và cái phần dưới này tôi sẽ để cho nó một cái màu, có thể là màu tím, thiên về màu tím thì nó sẽ làm sao? Thì cái này nó sẽ có một cái khung. Một cái khung này để muốn vẽ vo tròn thì các bạn sẽ nhìn thấy là trong cái Photoshop của người ta có một cái thư viện cho các bạn. Đó là các bạn sẽ tích vào cái công cụ, đó là công cụ về rectangle tool này. Các bạn sẽ chọn vào công cụ U cho tôi. Và trong phần này thì nó có độ vo góc cho các bạn. Bạn gõ vào đây cho tôi 100. Để cho chắc chắn là nó sẽ là vo góc luôn. Enter. Và sau đó thì các bạn sẽ nhớ là đây, phông chữ đây tôi sẽ vẽ một cái khung từ đây đến đây. Đó, cả lớp mình nhìn cái này chưa nhỉ? Và sau khi vẽ xong thì các bạn nhớ để ý cho tôi là cái hình của chúng ta nó đã xong. Nhìn nhé. Nhìn đây ạ. Rồi. Và nhớ là tôi ấn một Ctrl Z lại cho các bạn xem nhá. Nào. Trong quá trình khi mà các bạn vẽ thì các bạn để ý cho tôi là gì ạ? Chúng ta sẽ chọn vào cái khung đây, chọn vào bước 1, chọn vào công cụ U. Bước 2 là bạn sẽ chọn vào công cụ Shape, là có nghĩa là vẽ ra màu. Bạn sẽ chọn vào đây cho tôi. Bước thứ 3 là trong cái phần Shape này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là cái phần Fill là chính là màu của đối tượng chúng ta vẽ ra. Đây là viền của đối tượng. Nên là bạn không cần viền thì bạn sẽ tích vào cái viền này và ấn vào biểu tượng gạch chéo là mất viền. Bước thứ 2 bạn tích vào đây cho tôi và chọn một cái màu có thể thiên vào màu tím như này thì bạn sẽ chọn màu luôn. Ví dụ cái màu này đây ạ. Đây, tích vào đây. Để chọn đây là màu. Và cái màu này thì các bạn chỉ cần chọn cho tôi một cái màu đó là màu tím thôi. Hoặc là tích thẳng vào đây và chọn thẳng trực tiếp vào đây. Cũng là cái cách chọn màu. Sau khi chọn màu xong thì bạn chỉ việc làm sao tôi vẽ từ đây đến đây là sẽ có chiều ngang bằng chữ chọn. Tôi sẽ cầm và tôi kéo từ đây đến đây. Và sau khi vẽ xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình này của tôi có màu luôn nhá. Đúng chưa? Alo, cả lớp mình nhìn thấy anh chứ nhỉ? Dạ thấy rồi. Rồi, sau khi vẽ xong thì cái đối tượng này của chúng ta nằm trên cái chữ nên là tôi sẽ phải cho xuống dưới cái chữ đây đây một đây, tôi sẽ cho xuống dưới bằng lệnh là Ctrl hoặc vuông tay trái. Là xuống dưới một lớp. Và phần thứ hai, chữ của đối tượng của chúng ta nó sẽ làm sao? Chúng ta sẽ đặt thẳng vào đây. Tôi sẽ kéo xuống đây một tí, tôi sẽ kéo xuống đây một tí. Thì cái chữ này của các bạn sẽ phải chọn vào T và chúng ta sẽ chọn một cái màu tên là màu trắng hoặc là màu hồng để nó có thể nằm trên cái nền tảng của chúng ta như thế này. Được chưa? Tiếp theo của các bạn là gì ạ? Chúng ta sẽ chọn vào cái phần chính hãng này của các bạn. Bạn có thể bắt đầu lại chọn vào T cho tôi. Và tôi sẽ chọn vào biểu tượng lá T thì nó sẽ là có màu và thuộc tính của nó sẽ ấn vào đây. Tôi lại chọn màu tím. Đấy, các bạn nhìn chưa?
Rồi tiếp theo tôi sẽ chọn vào vị trí của tôi chọn vào đây, tôi lại chọn vào T, tôi lại chọn cái này thiên về màu hồng tím, đó tôi sẽ chọn vào đây, và cái màu này thì tôi sẽ đẩy lên trên một tí nữa và bắt đầu tôi sẽ khai thác cái vấn đề là cho nó sáng hơn, tím sáng hơn, được chưa? Rồi chữ bí quyết thì tôi sẽ cùng cho một giá trị như vậy, tôi lại chọn vào T và tôi cũng chọn vào biểu tượng, được chưa? Và cái chữ này thì tôi sẽ bỏ hết dấu cho các bạn, được chưa? Bí, tôi chọn vào chữ này thì tôi sẽ chọn vào E. Đấy, nó không có dấu, bởi vì lúc này tôi đang làm không có tí dấu nào cả, tôi sẽ chọn cái chữ này, tôi sẽ đẩy lên trên này, đó, được chưa? Ok, tôi sẽ chọn vào chữ này, tôi sẽ đẩy lên đây. Và cái màu thì nhớ một điều rằng là màu của chúng ta chưa đủ độ sáng thì chúng ta có thể thay đổi lại. Cái màu này của chúng ta nó hơi bị xỉn quá, các bạn nhìn chưa? Thì chúng ta sẽ làm sao cho nó tươi lên một cách, tôi đẩy lên đây để nó hơi ánh một tí vị trí màu. Rồi, cũng tương tự như vậy, cái hình này của các bạn, cái này cái biểu tượng xếp này, các bạn sẽ chuột phải vào vị trí của nó để chọn nó này. Và tất nhiên tôi sẽ chọn một cái vị trí như sau, là tôi sẽ chọn vào công cụ và tôi cũng chọn màu, nó có thể là tương đồng với cái màu của chúng ta đây ạ. Tôi có thể chọn vào đây và tôi chỉ thẳng trực tiếp từ màu này. Ấn ok, được chưa? Đấy, thì đấy là cái cách chọn màu để làm sao nó phù hợp. Và chữ này của tôi thì tôi cũng chọn này cho nó một cái màu, tất nhiên tôi sẽ chọn vào T và tôi lại đẩy cho nó lên một tí nữa để nó sáng hơn. Đấy, nó tương đối rồi. Sau đó tôi sẽ chuột phải chọn vào chính cái màu trắng của cái chữ T bên trong này, tôi sẽ chọn vào T và tôi lại chọn màu trắng, bởi vì lúc này chúng ta phải điều chỉnh sắc độ. Ok, các bạn nhìn cái này của tôi chưa nhỉ? Alo. Dạ thấy rồi. Ok, thì các bạn sẽ nhìn thấy là đây là một trong những cái cách mà chúng ta có thể sắp xếp một cái biểu tượng. Và lúc này cái hình này của chúng ta nó sẽ có một cái nền background, nó không phải là màu trắng, mà các bạn có thể là một cái màu nào đó thì bạn có thể chọn vào đây. Và lúc này chúng ta có thể được quyền chọn những cái tông màu. Ví dụ tôi chọn nâu vàng, tôi sẽ chọn hơi thiên như này, và tôi đổ thẳng trực tiếp màu này bằng lệnh là Alt Delete. Đấy, các bạn nhìn thấy ạ. Và lúc này nó sẽ bị trầm, và trầm như này thì các bạn sẽ phải thay đổi lại cái màu chữ, còn nếu không thì bạn sẽ để trắng như thế này. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Alo. Alo. Rồi, cũng tương tự như vậy thì chúng ta sẽ có một cái về đây là một bố cục chữ. Các bạn nhìn thấy bố cục chữ chưa? Ok, tôi sẽ chụp cái màn hình này cho các bạn. Và tôi sẽ làm sao, tôi sẽ quét qua và tất nhiên tôi sẽ gửi vào trong nhóm của các bạn để các bạn thấy nha, là chúng ta sẽ luyện về bố cục chữ. Thì nó có thể là làm cho một cái chữ đấy to lên và đặt vào những cái khoảng trống còn lại. Nhìn thấy chưa? Ok, sang Zalo và chúng ta sẽ paste thẳng trực tiếp vào cái này. Tôi sẽ paste thẳng trực tiếp vào. Đây ạ, chúng ta sẽ chọn vào đây. Rồi, sau khi đã làm xong rồi, bây giờ chúng ta sẽ quay trở về với Photoshop và lúc này chúng ta sẽ chọn sang bố cục số 2. Các bạn sẽ để ý đoạn này cho tôi. Lúc này chúng ta sẽ chuột phải chọn thẳng trực tiếp vào đây. Và chúng ta bỏ cái này đi. Được không ạ? Ok, chúng ta sẽ chọn cái này, chúng ta bỏ cái này đi và chúng ta chuột phải, chúng ta chọn bỏ cái này đi. Và chúng ta sẽ chuột phải chọn vào cái này, tôi sẽ bỏ cái này đi, được không ạ? Và tôi chuột phải, tôi sẽ giữ lại mỗi cái thằng cuối cùng thôi. Bởi vì cái thằng cuối cùng thì tôi phải đánh nên tôi sẽ giữ lại, được chưa? Nào. Với cái biểu tượng này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi cũng tương tự như vậy, tôi lại chuột phải vào chính cái khung của cái ảnh của cái thiết kế này, tôi lại xóa đi và tôi sẽ giữ nguyên được cái này. Ok, các bạn hiểu cái này chưa? Alo. Dạ hiểu rồi. Rồi, bây giờ chúng ta lại đi theo một cái bố cục khác. Bố cục khác nghĩa là sao? Chúng ta sẽ dùng một cái biểu tượng, tôi sẽ dùng cái công cụ M, tôi vẽ một cái biểu tượng rất là dài, tôi sẽ chọn vào đây. Và xong quy trình khi mà tôi vẽ xong như này thì tôi sẽ lập ra một layer mới và tôi đổ một cái màu cho các bạn bằng lệnh là Alt Delete. Và tôi để lên phía trên cho các bạn. Lúc này cái này tôi sẽ để 50%. Sau đó thì tôi ấn vào Ctrl T và tôi sẽ để 50% là opacity nhá, nhìn thấy chưa? Tôi sẽ giữ đây, tôi giữ shift, tôi xoay cái này ra. Và cái này tôi sẽ đặt ở đây. Đây là vị trí của đối tượng của chúng ta đấy nha. Và trong quy trình khi kéo này thì tôi có thấy cái này nó có thể hẹp lại bằng cách là tôi giữ shift, tôi kéo cái này ra. Và tôi sẽ chọn vào đây. Và trong quy trình cái này thì các bạn nhớ cho tôi là cái hình của chúng ta nó có thể làm sao? Chúng ta có thể đảo chiều là cái nội dung của tôi sẽ sang trái sang phải được không? Ok, lúc này tôi sẽ suy nghĩ lại, tôi sẽ xóa cái này đi và bắt đầu tôi sẽ thay đổi là logo sẽ sang trái. Đó, các bạn nhìn ra tôi sẽ kéo sang trái và chữ này tôi cũng có thể kéo sang trái.
Và cái ảnh này tôi sẽ đẩy sang phải như này. Ok, được chưa? Cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Alo, xóa nhá. Rồi, bắt đầu làm này. Bước số 1 là bạn sẽ dùng một cái vùng chọn vẽ qua mặt cô gái khá là lớn để chúng ta sẽ làm. Bước 2 là bạn lập ra một layer mới, và tất nhiên là chúng ta sẽ đổ màu bằng lệnh là Alt Delete và cho lên trên tất cả bằng lệnh là Ctrl Shift hoặc vuông bên tay phải. Các bạn nhìn lên layer 6 này, tôi cho lên trên tất cả. Đó, Ctrl Shift hoặc vuông tay phải lên trên. Bước 2 là bạn sẽ để opacity nó rơi vào khoảng 60% và ấn vào Ctrl T. Chúng ta giữ shift trong xoay nhảy thì nó sẽ theo phương của các bạn, nên tôi sẽ cầm tôi kéo đây. Ở phần này thì tôi giữ shift nhé, các bạn nhìn này, tôi sẽ đẩy lên đây. Các bạn có thể đẩy thẳng trực tiếp xuống đây tùy theo tính chất của các bạn. Trong phần này thì tôi giữ shift và tôi sẽ tập trung lên được cái phần là từ đây đến chân dung của cô gái, từ đây đến đây của cô gái tôi sẽ đặt như này. Rồi, sau khi đã làm xong thì tôi có được một hình. Sau đó tôi sẽ chuột phải và chính cái hình này tôi giữ phím Alt tôi copy thành hình số 2. Hình số 2 thì các bạn có thể là đảo chiều ngược lại, đấy là việc của các bạn, nhưng mà lúc này thì tôi sẽ ấn vào Ctrl T. Các bạn nhớ nhá, tôi sẽ thu nhỏ cái hình này lại. Và tất nhiên thu nhỏ hình lại thì các bạn sẽ xếp vào những các vị trí nó có thể bé hơn hoặc là nhỏ hơn tùy theo tính chất. Còn nếu không thì em lại làm một cái thao tác như sau để chủ động này. Các bạn có thể để lệch cái thiết kế của chúng ta, nó có thể là như thế này. Đấy, vậy thì cái này nó phải đủ nhỏ này, tôi ấn vào Ctrl T và tôi thu nhỏ lại như này rồi tôi đặt ở đây. Tôi có được miếng hình số 3. Tiếp theo tôi lại lập ra một layer mới, tôi lại chọn một cái layer tiếp theo, tôi lại vẽ một cái vùng chọn. Đấy, có nghĩa là vẽ vùng chọn như bình thường như này. Tôi lại lập ra một layer mới và tôi lại đổ màu bằng Alt Delete. Lúc này sau khi xong thì tôi lại ấn vào Ctrl T và tôi lại giữ Shift, tôi lại thay đổi góc là như này. Và tất nhiên trong quá trình này thì tôi sẽ đảo ngược vị trí này lên phía trên, nên là tôi giữ Shift tôi kéo vào đây. Và tôi có thể đặt vào đây. Đây là cái miếng hình của chúng ta, nó có thể đảo chiều như này. Và chúng ta có thể đẩy lui lên phía trên để lấy phần tóc của cô gái, nó chỉ như này thôi. Và tất nhiên là những cái khoảng không khe hở của các đối tượng thì các bạn sẽ nhớ là tôi di chuyển bằng tay. Và mũi tên lên trên xuống dưới đây. Enter. Sau khi đã làm xong thì bây giờ chúng ta lại tiếp tục chọn một cái vị trí nữa, là tôi lại dùng những cái biểu tượng hình tròn tôi vẽ vào đây. Cái này tôi lập ra một layer mới, tôi lại đổ màu bằng lệnh là đổ màu như này. Và tiếp tục tôi sẽ chọn vào đây V, kéo vào đây và lại Ctrl T và xoay góc đây. Ok. Các bạn có những bạn mà khi học hôm nay mới vào, các bạn cứ bình tĩnh, bởi vì là lúc này thì cái bài đầu tiên thì chúng ta sẽ xem qua một lần là sẽ nhớ thôi. Chúng ta sẽ quét qua cái này, lập ra một layer mới và tôi đổ màu. Và tiếp theo đổ màu thì tôi lại dùng này là Ctrl T và xoay góc này. Đó. Và lúc này thì tôi sẽ dùng công cụ V và tôi sẽ kéo lui vào đây. Đấy, các bạn nhìn chưa? Ok, tôi sẽ chọn vào đây. Và tất nhiên là khi kéo vào thì cái khoảng không của nó sẽ được nha. Tôi giữ phím Alt và tôi kéo sang bên này, tôi sẽ có khoảng không bên này. Và trong cái trình khi đặt được khoảng không như này thì các bạn nhớ là tất cả khe hở của chúng ta nó phải tương đối. Và tôi lại ấn vào Ctrl T để tôi thu nhỏ lại cái này. Bên này thì tôi sẽ có một cái hình nó nhỏ hơn. Được không? Rồi, sau khi làm xong thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi giữ phím Alt và tôi bắt đầu tôi sẽ tạo ra những khoảng không còn lại. Ví dụ đây là những cái hình phủ, tôi sẽ ấn vào số 5. Được không ạ? Alo? Các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Dạ hiểu rồi. Ok, và sau khi đã làm xong thì cái tiêu chí của tôi là gì? Tôi sẽ đặt cái này rơi tầm khoảng 70%. Cái này sẽ là 100%. Cái này tôi sẽ để là 80%. Và cái này thì tôi sẽ để là khoảng 50%. Và cái này thì tôi sẽ để là 40%. Và cái này sẽ để là 20% chẳng hạn như này. Các bạn có nhìn thấy cái hình này của tôi chưa? Alo? Dạ có. Rồi, sau khi đã làm xong tôi sẽ chọn tất cả các đối tượng này bằng cách tôi giữ Shift tôi tích vào đây. Thì các bạn sẽ nhìn thấy hình của tôi nó sẽ được như này. Các bạn có nhìn hình này của tôi chưa? Rồi, sau khi đã làm xong tôi ấn vào Ctrl E là chọn tất cả. Ctrl E là ép lại. Và lúc này thì để muốn cho ảnh chui vào thì ảnh phải nằm dưới, ảnh nằm trên, khung nằm dưới. Tôi sẽ cho cái khung này, khung tôi đang ở khung đây, tôi sẽ cho khung xuống dưới bằng lệnh là Ctrl ngoặc vuông về tay trái là xuống dưới một lớp.
Ảnh ở phía trên tôi sẽ chọn vào ảnh và tôi chọn vào Ctrl Alt G thì ảnh sẽ chui vào. Thì lúc này tôi đã tạo hình cho một cái thiết kế của chúng ta nó khá đẹp. Nó có một cái tỷ lệ là to, cái phần to nhất thì tôi đã chứa được cái hình ảnh và không có quá cắt qua sản phẩm, không cắt qua mặt của chân dung của thiết kế của chúng ta. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Alo? Dạ hiểu rồi. Rồi. Tiếp theo sau khi đã làm xong thì cái biểu tượng này của chúng ta là logo nhé. Thì các bạn nhớ một điều rằng sau khi với phương pháp này thì chúng ta sẽ đặt vào phần phía giữa. Có nghĩa là cái khoảng không còn lại. Cái khoảng không còn lại là có nghĩa là từ cái ảnh của chúng ta đến mép thiết kế của chúng ta. Cái quà tặng này của chúng ta để nguyên này. Đó. Ok, các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Rồi, trong một bản thiết kế thì cần có những cái nét mảng. Nên chính vì vậy chúng ta sẽ phải làm một thao tác như sau. Tôi sẽ dùng cái công cụ M tôi lại vẽ ra. Được chưa? Nào các bạn nhìn vào đây cho tôi. Để muốn tạo nét cho một thiết kế thì việc đầu tiên phải có vùng chọn. Nhá, bước 1 tôi dạy bạn tạo nét này. Trong thiết kế thì người ta có mảng rồi. Mảng là gì? Khung rồi. Bây giờ thì chúng ta sẽ tạo nét bằng cách như sau. Bước 1. Bước 1 này. Tạo ra layer mới. Bước 2 là phải trở về công cụ vùng chọn. Bước 3 là bạn sẽ chuột phải vào vị trí đó. Chuột phải vào vị trí vùng chọn. Sau đó chúng ta sẽ làm gì ạ? Chúng ta chọn vào chốc là có thể tạo viền. Cả lớp mình nhìn cái này của tôi chưa nhỉ? Alo? Dạ thấy. Đấy, có nghĩa là tại sao chúng ta phải chắt chiu những cái công cụ vùng chọn của chúng ta. Nếu mà chắt chiu được như này thì tôi nói cho bạn biết bạn tạo bố cục nó đẹp. Thì tất nhiên hồ sơ xin việc của bạn tốt. Và cái bố cục này nó sẽ làm cho các bạn là sau này các bạn thiết kế từ banner đến voucher giảm giá, đến những cái catalog, đến những cái biểu tượng như là cái khung hình cho thiết kế của các bạn thì sẽ cực kỳ ok luôn. Từ banner, standee, tờ rơi, tờ gấp đều làm được hết. Bởi vì bản thân nó chỉ là cái khung hình, đúng không? Và cái khung hình này nó hợp với giá trị của cái ngành nào thì bạn phải nhớ ngành đấy của tôi, được không ạ? Bởi vì cái logo thì nó là những hình khúc chiết nên tôi sẽ chọn khúc chiết nhá. Chốc này. Bước 1 vẽ vùng chọn. Bước 2 layer mới. Bước 3 chọn được chốc. Thì lúc này cái chốc của bạn muốn là cái tông màu của chúng ta đang thiên về màu tím thì các bạn có thể có sự lựa chọn như sau. Nhìn cái màu tím trên đây ạ. Chúng ta sẽ sổ xuống và chọn đúng cái màu trực tiếp trên cái chai nước hoa. Nhìn thế này của tôi chưa? Alo. Rồi, sau khi ấn xong thì tôi ấn ok như này thì cái này của chúng ta là 3, tôi ấn ok thì ngay tức tôi có một cái khung màu tím. Các bạn nhìn thấy khung màu tím của tôi chưa? Đây tôi kéo cho bạn. Và cái khung màu tím này tôi đang nằm ở phía dưới, tôi cho lên trên tất cả bằng Shift vào vuông bên tay phải. Và cái khung màu tím này tôi ấn vào Ctrl T và tôi sẽ xoay góc này. Và nhớ là giữ Shift thì xoay như này thì nó luôn luôn song song. Có trường hợp đầu tiên bạn là xoay tự do, sau đó cái phần thứ hai mà để muốn xoay được thì nó rất là khó cho các bạn nên các bạn có thể chọn lựa này. Đấy, các bạn có thể chọn lựa từ trên xuống dưới, từ dưới lên trên theo hình thức này. Alo, cả lớp mình nhìn thấy lại là của tôi chứ nhỉ? Dạ nhìn thấy rồi. Enter. Và lúc này các bạn đã có một cái một cái hình màu tím và cái hình màu tím này có hợp lý hay không, có to không thì các bạn sẽ ấn vào Ctrl T và thu nhỏ lại. Có những cái hình là các bạn có thể đặt như thế này cho tôi. Hoặc có thể là cho to ra như này, đặt như này. Được chưa? Alo, các bạn nhìn này của tôi chưa? Và tất nhiên trong quá trình khi làm này các bạn có thể ấn vào số 5, số 6 để xem sắc độ của nó. Thì tôi có một cái khung. Và nếu cần thiết thì bạn để lại, còn không cần thiết thì bạn cũng bỏ qua. Cho tôi cũng không vấn đề gì. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Alo? Dạ hiểu rồi ạ. Rồi từ phiên bản này bạn giữ phím Alt cho tôi, bạn đẩy lên cho nên hôm nay các bạn nhớ là bài tập về chữ chúng ta phải làm đấy ạ. Được chưa? Thì cái phần hình này của tôi sẽ đặt lên trên đây. Và cái này sau khi làm xong thì tất nhiên tôi sẽ dùng một cái phương pháp là tôi cho xuống dưới tất cả để làm gì? Cái nét này nó chỉ từ đây đến đây thôi. Các bạn có thể hiểu cái đoạn này của tôi chưa nhỉ? Đó đấy. Nhìn thấy cái nét này chưa? Nó bị cái hình này đè trên chưa? Các bạn nhìn này rồi tôi chứ nhỉ? Alo. Dạ nhìn thấy rồi ạ. Rồi tiếp theo bạn sẽ dùng một cái vùng chọn, bạn lại vẽ một cái biểu tượng nhỏ nhỏ xíu xíu như này. Tại sao phải vẽ nhỏ xíu xíu nhỉ? Bởi vì nhỏ này để có tính chất trang trí là tôi lại lập ra một layer mới, tôi lại không tạo nét nữa mà tôi đổ màu bằng Alt DNT. Lúc này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là cái hình của tôi tại đến đây và tôi cho lên trên tất cả bằng Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay phải lên trên tất cả. Và lúc này cái hình của tôi nó sẽ đặt vào đây. Đây là cái khung hình của tôi nó sẽ đặt như này. Bạn muốn tạo ra sự đồng nhất giữa hình này và cái hình này xoay thì các bạn ấn vào Ctrl T giúp tôi và xoay giữ Shift. Alo, cả lớp mình nhìn lên đoạn này của tôi chưa?
Vâng, nhìn thấy rồi ạ. Rồi, sau khi đã có xong thì tôi giữ phím Alt và tôi lại kéo sang bên này. Giữ phím Alt chúng ta kéo sang bên này, nó lại tạo sự đồng bộ cho thiết kế của các bạn. Các bạn nhìn thấy cái miếng màu tím tôi chưa ạ? Alo. Rồi, tiếp theo bạn lại lập ra một layer mới nhé. Layer mới là layer 3 này, nhìn chưa? Đây, layer 4 này. Tôi lại vẽ một vùng chọn này. Tôi lại đổ màu một cái miếng màu tím to hơn. Lên là tè. Các bạn sẽ phải sáng tạo với những cái hình này thật là quen để sau này chúng ta cực kỳ chắc về bố cục hình vuông. Ok. Lúc này cái hình này tôi cho xuống dưới tất cả, Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay trái. Thì lúc này cái miếng màu tím của các bạn xuống đây. Tôi ấn vào Ctrl T và tôi giữ Shift được thay đổi góc độ. Thì có phải nó sẽ đặt được vào đây không ạ? Alo, các bạn có nhìn cái hình này của tôi chưa? Dạ có. Đấy, nên là bố cục này chúng ta phải nhìn nó phải hài hòa. Phần thứ hai nữa là gì? Các bạn nhìn thấy bố cục của tôi một lần, bạn sẽ nhớ một lần. Sau bạn đi nhìn những bố cục của các họa sĩ khác thì bạn sẽ nhớ nhiều lần. Thì có phải sau này thiết kế các bạn sẽ nhớ nhiều hơn không ạ? Được chưa? Tôi đã có hình bên này. Sau khi đã có hình bên này xong tôi lại giữ phím Alt, tôi lại copy sang hình bên này. Nhưng hình bên này thì tôi sẽ để một cái giá trị như sau. Cái hình này tôi sẽ ấn vào Ctrl T và tôi sẽ thu nhỏ lại bé bé thôi. Đây có một miếng màu tím bên tay phải cho các bạn. Và cái miếng màu này thì tôi sẽ đặt vào đúng vị trí này. Và tôi cũng tương tự như vậy tôi đặt đây. Nhưng miếng này tôi chỉ cần để opacity nó rơi tầm khoảng số 5 hoặc 6 thôi. Ok, các bạn có nhìn thấy cái hình của tôi chưa? Dạ có. Ok, vậy thì cái bố cục của chúng ta nó đã khá tốt rồi. Mọi thứ cũng ngon lành rồi. Và bây giờ chúng ta lại tập trung bên tay trái của chúng ta với một cái bố cục về chữ. Và bố cục chữ thì đầu tiên của chúng ta nó còn là bố cục số 2. Bố cục số 2 của chúng ta là gì? Tôi lại sang bên Include và tôi lại copy nha, các bạn nhớ cho tôi. Tôi sẽ có một cái bí quyết, tôi sẽ chọn vào đây. Được chưa? Tôi sẽ chọn một cái chữ, tôi copy cái chữ tên là bí quyết vào đây, Ctrl C. Sau đó thì sang bên Photoshop, sau đó thì các bạn sẽ sang Ctrl V. Đấy, chữ bí quyết của tôi sẽ để như này. Ok, và sau khi tôi đã chọn cái chữ bí quyết này xong thì các bạn sẽ chọn vào T và tôi sẽ tích vào ở giữa điểm chữ bí quyết, bởi vì thường thường là hai cái chữ này khi đánh ra thì nó hay bị sai nhau. Tôi sẽ giữ phím Alt và tôi đẩy vào đây. Bởi vì có nhiều người bảo là thầy ơi, vậy thì sau này khi mà thầy làm xong rồi thì làm thế nào? Ok, xong thì chúng ta tính sau, Ctrl T. Chúng ta có thể được quyền thay đổi cho nó một tiêu chí, có nghĩa là chúng ta có thể chế dấu, được chưa? Enter, một thằng lại xong. Ok, và sau khi đã có xong được cái này thì chúng ta sẽ tiếp tục đến một cái phần là nước hoa. Tôi sẽ tách ra nước hoa, rồi chính hãng tôi tách ra, được không ạ? Và trước khi làm điều đó thì tôi sẽ có một cái vị trí nữa là tôi sẽ chọn vào nước hoa. Đấy ạ. Sang Photoshop thì tôi sẽ chọn vào nước hoa, nên là tôi chọn chính hãng này từ trước đã. Tôi sẽ chọn vào đây, Ctrl C. Sau đó thì tôi sẽ có một cái biểu tượng, tôi sẽ dùng T. Đó, và cái này thì các bạn nhớ cho tôi là ở đây thì tôi sẽ kéo nó đúng bằng chiều ngang của cái thiết kế này. Từ đây đến đây theo đúng nguyên tắc của cái hình chữ nhật hôm trước chúng ta được học. Tôi sẽ kéo đây, tôi kéo đây. Ok, các bạn nhìn thấy đoạn này chưa? Alo? Dạ, nhìn thấy rồi. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này thì cái khoảng không, cái chữ G này nó sẽ đặt rất là hợp với cái chữ là làm quà tặng hoàn hảo mùng 8 tháng 3, đúng không các bạn? Alo? Vâng, đúng. Ok, vậy thì đôi lúc là chúng ta cũng phải thử những cái phương pháp là những cái góc hoặc để chữ in hoa, chữ in thường. Ok, vậy tôi sẽ đặt từ đây là chính xác rồi, được chưa? Rồi, từ cái này của tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ chuột phải vào nó và tôi sẽ giữ phím Alt, tôi chọn lên phía trên, tôi gọi là đánh một chữ tên là nước hoa. Ok, tôi sẽ chọn vào đây nước hoa đấy. Lúc này thì tôi sẽ chọn một cái biểu tượng nước hoa, có thể là các bạn sẽ ghi là in hoa tùy theo tính chất của các bạn. Chúng ta sẽ chọn là nước hoa. Ok, và sau khi tôi chọn nước hoa xong thì tôi sẽ đặt vào vị trí này. Sau đó để cái chữ này thì tôi sẽ kéo lui xuống dưới như này. Và tôi sẽ chọn vào chữ này, tôi sẽ lui xuống dưới như này. Tôi chọn vào biểu tượng chữ hoa này, tôi sẽ kéo vào đây. Được chưa? Và lúc này thì cái biểu tượng chữ này tôi sẽ cho nó thu nhỏ lại bằng Ctrl T và tôi kéo đây đến đây. Ok. Tại sao lại thế? Bởi vì là tôi sẽ tạo ra một điểm nhấn nữa là một cái hình, có thể là một cái ô vuông hay là một cái gì đó ở góc bên tay phải của các bạn. Và cái này thì tôi sẽ đặt thẳng trực tiếp vào đây.
Ok, lớp mình nhìn thấy cái đoạn này chưa nhỉ? Dạ Dạ thấy nhìn rồi. thấy rồi. Rồi, sau khi đã làm xong thì tôi sẽ có một cái chữ tên là chọn. Tôi sẽ đánh một cái biểu tượng, một cái hình tròn, thì các bạn nhìn thấy cái vùng chọn hình tròn của tôi sẽ kéo vào đây và tôi quét qua vị trí này. Tôi sẽ đánh một cái chữ nhỏ, rất là nhỏ nhắn xinh xắn đi làm một điểm nhấn, và cái điểm nhấn này thì tôi sẽ để cho nó có hình tròn. Và cái điểm hình tròn này thì tôi sẽ dùng cái công cụ như sau, là tôi sẽ chọn vào phím Y ngắn và tôi chỉ vào đây, lấy màu. Sau khi lấy màu xong thì tôi sẽ lập ra một layer mới, bởi vì đây là vùng chọn hình tròn. Và tôi đổi màu thôi, Alt-Delete. Sau khi chọn vào đây xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái chữ này của tôi đã có rồi. Tôi sẽ chọn vào đây, tôi sẽ đặt vào thẳng trực tiếp xuống dưới một tí. Và chữ thì tôi sẽ chọn vào chữ nước hoa, tôi sẽ ấn vào đây, tôi sẽ copy ra một cái mới, tôi sẽ chọn là chữ chọn. Tôi sẽ đánh chữ chọn bình thường. Ok, chữ này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ chọn một cái màu trực tiếp là một màu trắng, và chữ này thì tôi sẽ chọn vào biểu tượng là đèn lên phía trên. Và tôi ấn vào Ctrl T để tôi thu nhỏ lại. Alo, đó mình nhìn thấy cái này của tôi chưa nhỉ? Dạ thấy rồi. Ok, xong. Tiếp theo cái chữ bí quyết này các bạn, thì tôi dùng một T và tôi sẽ chọn cho nó một cái tông màu có thể là hơi thiên về màu hồng. Các bạn có nhìn thấy hồng của tôi chưa? Alo? Dạ có. Chữ này của các bạn thì tôi sẽ chọn vào T, tôi sẽ chọn vào một cái màu ở phía trên. Được chưa? Rồi tiếp theo tôi sẽ chọn vào cái chữ nước hoa và chữ chính hãng này thì cả hai luôn. Tôi sẽ chọn vào T và tôi chọn một cái màu đầu tiên là màu tím như này. Các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa nhỉ? Alo. Dạ có, nhìn thấy rồi. Và sau đó thì các bạn sẽ chọn vào chữ bí quyết này cho lên trên tất cả giúp tôi. Và tôi sẽ thấy một cái giá trị là tôi đè cái hình này lên. Và lúc này sau khi làm xong thì tôi sẽ ngồi, tôi sẽ chỉnh lại bằng cách tôi sẽ cầm này, tôi có thể đẩy lui xuống đây được không? Hay là cái chữ này tôi sẽ ghi là một cái chữ là nước như này được không ạ? Đấy, và tôi sẽ chọn vào chữ nước hoa. Được không ạ? Các bạn hiểu cái này chưa? Hoặc là các bạn có thể chọn một cái biểu tượng nước hoa như này. Đấy, in hoa thì có thể là nha. Và sau khi chọn xong thì tôi ấn vào Ctrl T và để tôi thu nhỏ lại để nó bằng cái chiều ngang của thiết kế của chúng ta. Đó, được chưa? Thì cái bố cục này các bạn sẽ nhìn thấy là cái cấp độ của chúng ta là chọn nhá, bí quyết chọn nước hoa chính hãng của chúng ta. Vậy thì cái cấp độ này thì các bạn có thể ấn vào số 5 để nó có thể mở đi, hay là các bạn có thể chọn số 6. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Alo? Dạ hiểu rồi ạ. Ok, 100%. Và chúng ta có thể đẩy lên 100 để xem cái thử cái chúng ta sẽ làm như sau. Và sau khi đã làm xong thì chúng ta sẽ chọn vào số 1. Bí quyết. Chọn vào số 2 là cái hình này. Chọn vào hình số 3 là cái layer 5 là hình tròn. Chuột phải chọn vào nước hoa, chuột phải chọn vào chính hãng, chuột phải chọn mùng 8 tháng 3 và tôi ấn vào Ctrl T tổng quang, thu nhỏ lại. Đặt vào đây. Alo? Đó mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Dạ nhìn thấy rồi ạ. Ok, thì đây cũng là một trong những cái bố cục tiếp theo cho các bạn, đó là bố cục của chúng ta nó có được cái hình nha. Nhìn thấy chưa? Thì đây cũng là chỉ là cái phương pháp để chúng ta có thể lựa chọn, và tất nhiên tôi sẽ chụp màn hình lại cho các bạn. Và cái hình này thì các bạn sẽ để luyện lại cái giá trị về bố cục chữ nhá. Bố cục chữ của chúng ta đây. Được chưa? Cùng là một phương án nhưng mà chúng ta sẽ để ra khoảng 3-4 cái kiểu như thế này, và tông màu chúng ta đang chọn là phương án màu trắng của chúng ta, được chưa? Ok. Tiếp theo các bạn sẽ nhớ cho tôi là trong cái phần thiết kế của chúng ta thì nó lại còn có nhiều cái tiêu chí của cái hình của chúng ta nữa, đúng không ạ? Rồi, hôm trước thì chúng ta có một cái nữa là đây. Ngoài cái bí quyết như thế này xong thì chúng ta sẽ chọn vào cái phương án tiếp theo nữa, thì chúng ta sẽ chọn vào cái chữ của chúng ta, có thể chọn vào phương án. Thì thực ra là nó sẽ có rất nhiều phương án cho các bạn, nhưng phương án này thì bạn có thể thay đổi một cái màu. Ví dụ tất cả các background này của các bạn là Ctrl. Tôi sẽ chọn vào cho nó một giải pháp, đó là một cái biểu tượng về thư viện ảnh.
Ở trong phần thư viện ảnh thì các bạn sẽ nhớ một điều rằng cho tôi là nó có một cái phần background, và trong phần texture của các bạn thay màu trắng lên thôi, và chúng ta thử trải nghiệm nhiều cảm giác khác nhau với cái hình của chúng ta thôi. Chúng ta sẽ chọn một cái background, thì cái background này tôi hay dùng này, các bạn nhìn chưa? Cái màu này tôi cũng có thể dùng được cho các bạn. Ví dụ đây là một cái màu nền, này tôi ấn vào Ctrl A, Ctrl C, và sang bên file thiết kế của chúng ta thì chúng ta chuột phải thẳng trực tiếp vào đây. Đấy, cái background này các bạn nhìn thấy F7 này. Trong cái phần này thì của các bạn xong thì các bạn chỉ cần ấn vào Ctrl V cho tôi, thì cái nền background chúng ta sẽ đủ độ đậm. Các bạn nhìn không? Trong này có hai giá trị như sau là tôi ấn vào Ctrl T và tôi thu nhỏ lại. Và cái phần này thì tôi sẽ để tạo ra một cái đường chuyển động để nó sẽ khớp với cái hình của các bạn. Được chưa? Và sau khi đã chọn lựa xong là khá là tốt rồi thì chúng ta sẽ enter. Được chưa? Tôi đã có một cái nền background đặt vào, và tất nhiên nó đủ độ cho cái background bên tay phải của các bạn nổi lên. Và bên tay trái của các bạn như này thì cái này nó sẽ tranh chấp, thì các bạn phải lưu ý lại cho tôi. Đấy, nhìn thấy chưa? Rồi. Tiếp theo phần thứ hai nữa là nó đang là màu đen, nhưng mà tôi muốn rằng cái tông màu tôi đang là tím xanh, thì tôi làm thế nào? Tôi sẽ đập ra một layer mới trên nó. Và tất nhiên tôi sẽ chọn cho nó một cái màu tím xanh cho các bạn. Ví dụ có những người thì tôi sẽ chọn một cái màu xanh như thế này. Và tôi đổi màu bằng lệnh là Alt Delete, là tôi có màu xanh phủ trên. Và sau khi đã có màu xanh phủ lên thì tôi chỉ cần làm một cái thao tác, đó là gì ạ? Tôi cho cái này hòa trộn bằng cách như sau. Bước 1 tôi chọn layer. Bước 2 là tôi sẽ chọn và hòa trộn là color. Thì các bạn sẽ nhìn thấy cái tông màu xanh chưa? Alo. Dạ, em nhìn thấy rồi ạ. Rồi, và sau khi mà cái màu xanh này nó lại hơi sáng thì bạn nhân bản cái lớp này lên cho tôi là ảnh thơ 2. Đấy nhá, đoạn này là đoạn chúng ta nâng cấp thêm phiên bản này. Ctrl G. Ctrl G chính là nhân bản đối tượng. Có hai layer của 7 chưa? Hai cái layer màu này. Và cái layer này tôi sẽ chọn là multi, thì tự khắc nó sẽ đậm màu lại. Các bạn có nhìn thấy multi của tôi chưa? Dạ, nhìn thấy rồi. Một cái là color là thay đổi màu đối tượng phía dưới, một cái là multi làm đậm màu. Thì lúc này cái opacity của các bạn sẽ giảm đi từng tí một để nhìn sắc độ. Làm sao nó vẫn nhìn được cái nền background dưới là đẹp rồi. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Alo? Dạ, hiểu rồi. Tiếp theo cái giá trị của các bạn là gì ạ? Cái đây là cái logo của các bạn là vector. Các bạn nhìn thấy vector chưa? Alo? Nhìn thấy rồi. Các bạn có sự lựa chọn đó là các bạn có thể ấn vào Ctrl O, và nó là khung, nên là mình có thể được quyền là chọn vào một cái biểu tượng Photoshop. Đấy ạ. Và trong phần Photoshop thì các bạn sẽ nhớ một điều rằng là tôi có một cái biểu tượng, đó là cái gì nhỉ? Tôi sẽ chọn vào biểu tượng G. Sau đó thì tôi sẽ chọn vào cái cơ bản, sau đó thì tôi sẽ chọn vào dày nam. Thì trong cái phần này nó có một cái miếng vàng cho các bạn. Nhìn thấy miếng vàng chưa? Cái này dùng rất nhiều rồi. Bây giờ thì chúng ta ấn vào Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy nó. Sau đó thì tôi tắt đi. Lúc này trước khi cho chui vào đâu thì tôi sẽ chuột phải chọn vào biểu tượng đây. Chính là logo, tôi ấn vào Ctrl V thì lúc này tôi có miếng vàng như này. Ok, các bạn nhìn miếng vàng chưa? Và cái dưới logo tôi coi như nó là khung, nhưng cái khung này nó là chính là cái hình logo, nên là tôi sẽ cho cái ảnh này chui vào bằng lệnh là Ctrl G. Các bạn sẽ nhìn thấy cái biểu tượng vàng tôi sẽ được như này. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Alo? Dạ hiểu. Và cũng tương tự như vậy, bạn được quyền là gì? Cái chữ dưới của các bạn có thể thiên về màu xanh hay là thiên về màu vàng. Ví dụ nước hoa chính hãng, ok. Bạn có thể chọn một tông tím cũng là một cách, và bạn giữ nguyên cái này. Được chưa? Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Alo? Dạ hiểu. Thì đây là một trong những cái cách mà các bạn lưu ý là chúng ta sẽ làm về một cái thiết kế. Và sau khi thiết kế xong thì các bạn sẽ thấy là tôi đã có phương án số 1 là màu sáng, rồi phương án 2 là màu đậm, được không ạ? Rồi, các bạn hiểu cái này chưa? Nào, tiếp theo này. Từ cái phương án này chúng ta đã làm tốt rồi. Chúng ta đã nâng cao được một phiên bản nữa, là có hai cái vấn đề về nâng cao, đó là hòa trộn này. Đây là cái hòa trộn đầu tiên, là các bạn sẽ chọn là multi là làm đậm màu, và hòa trộn color là thay đổi cái màu phía dưới mà bạn thích. Bạn nhìn thấy cái đoạn này chưa? Alo? Dạ thấy. Ví dụ các bạn muốn dùng cùng tông thì có phải bạn chọn cái này và thay đổi màu thành màu tím này thì có phải là nó sẽ đúng không ạ?
Alo, đổi màu tím nhá. Án, delete. Các bạn nhìn thấy hơi ánh tím chưa? Alo. Dạ rồi. Đúng chưa? Rồi. Rồi tiếp theo nhá. Sau khi làm xong thì chúng ta phải nhấn nhé. Chúng ta phải làm cho nó đẹp hơn, cho nó tốt hơn. Đúng không? Thì chúng ta làm bằng cách nào? Đúng không ạ? Thì ở đây nó sẽ có rất nhiều cách cho các bạn. Đó là gì? Cái ảnh của chúng ta nó phải sắc nét. Ảnh này. Cái ảnh cô gái này. Phải sắc nét lên. Thì ảnh sắc nét bằng cách nào? Thì bạn nhớ cho tôi này. Đây nhá. Đây là cái đoạn mà chúng ta nâng cấp phiên bản và làm cho nó đẹp hơn này. Nhìn này. Bước 1 là chúng ta sẽ nhân bản tấm ảnh lên nha. Tấm ảnh người mẫu lên để cho nó sắc nét, để nó tương đồng với bên trái của bạn Ctrl G. Thì khi Ctrl G thì tự nhiên nó sinh ra một cái ảnh thứ hai và nó nằm bên ngoài, thì bạn có thể lại cho nó chui vào cái khung bằng lệnh là Ctrl G. Alo, các bạn hiểu cái đoạn này của tôi chưa? Ở lúc này là cái này nó có hai cái ảnh này, các bạn nhìn thấy có hai cái ảnh chưa? Alo. Dạ. Nhưng hai cái ảnh này là trùng nhau nhá. Và chúng ta dùng một cái giá trị là để muốn làm ảnh sắc nét, người ta sẽ chọn vào layer phía trên và chọn cho tôi thuộc tính là Soft Light, chính là làm tăng độ tương phản sáng tối. Nên chính vậy cái ảnh nó sẽ sắc nét hơn. Chúng ta chọn vào công cụ Soft Light. Nhìn thấy Soft Light chưa? Nhìn này, trước sau này. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Dạ rồi. Nhưng Soft Light đôi lúc cái màu chúng ta nó bị là cháy, nên là thường thường chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sổ xuống và chúng ta chọn cái tỷ lệ bao nhiêu % pin. Tôi đã để khoảng tương đây, được không ạ? Nào, trước sau. Ok? Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Dạ rồi. Rồi, tiếp theo này. Trong cái quy trình khi mà các bạn làm về thiết kế, các bạn nhớ cho tôi là gì? Cái đậm màu của chúng ta từ đây đến đây. Chúng ta đang là 70,5%, chúng ta kéo xuống một tí nữa sáng hơn, kéo xuống tí nữa thì sáng hơn. Thì lúc này cái tiêu chí, cái nền của các bạn nó đủ độ chưa? Bạn nhìn thấy ưng ý chưa? Thì bạn sẽ chọn nó cho tôi. Ok? Các bạn hiểu cái này chưa đã? Dạ rồi. Rồi, tiếp theo này. Tôi sẽ dạy cho các bạn một tiêu chí nữa trong cái vấn đề về thiết kế. Từ cái này các bạn có thể nhân bản lên làm cho nó đẹp hơn để nó ra được cái sản phẩm mình mong muốn, bởi vì mình đang làm quảng cáo cho thiết kế này. Các bạn nhìn này. Lúc này các bạn sẽ chọn cho tôi một cái hình nền, ví dụ chuột phải chọn cái này của chúng ta. Nếu tôi chọn vào giá trị là làm sáng ảnh, đây là làm Soft Light rồi, làm cho nó nhẹ nhàng nhẹ thôi cũng được. Nào, cái tấm ảnh của các bạn như đây đây ạ. Các bạn có thể có rất nhiều sự lựa chọn, là các bạn sẽ chuột phải chọn vào cái hình này. Đây là cái chữ của chúng ta. Đây là cái chữ của chúng ta. Chúng ta ấn vào Ctrl O. Và trong quy trình khi mà ấn vào Ctrl O thì các bạn sẽ nhìn thấy là trong cái phần text này chúng ta được quyền thử thêm một đoạn nữa là thử chất liệu. Và cái chữ chất liệu này thì các bạn sẽ nhìn làm sao? Tôi sẽ chọn vào phần ổ của chúng ta đây ạ. Tôi sẽ chọn một cái biểu tượng tên là nước hoa, và sau đó thì tôi chọn vào nước hoa này thì các bạn sẽ nhìn đây ạ. Đây là cái ảnh đây ạ. Các bạn có nhìn thấy ảnh này của tôi chưa? Alo. Dạ có. Và tại sao tôi nhận thấy cái này? Bởi vì các bạn có nhìn thấy cái logo của chúng ta mang hơi hướng của cái này không ạ? Alo. Dạ đúng. Ctrl E, Ctrl C, tôi chọn vào đá quý, tôi sẽ copy cái này. Sau đó thì tôi sẽ chuột phải và chính cái chữ tôi đây, chữ tôi đây. Tôi ấn vào Ctrl V. Thì cái chữ tôi nó giống như cái khung, nên là tôi ấn vào Ctrl T và tôi thu nhỏ nó lại. Được chưa? Tôi thu nhỏ lại. Được chưa? Enter, dứt lại, phóng to Ctrl cộng. Cho ảnh chui vào khung thì ảnh phải nằm trên, khung nằm dưới. Khung nằm dưới chính là cái chữ rồi. Đây ạ. Nước hoa đấy. Tôi chọn vào Ctrl G. Thì các bạn có nhìn thấy chữ tôi được như này không ạ? Alo. Đấy, các bạn thấy không? Cũng là một cách nha. Được chưa? Và cũng tương tự như vậy, tôi lại chuột phải chính vào cái chữ chính hãng này được không ạ? Tôi lại ấn vào Ctrl V, tôi lại chọn vào Ctrl G. Tôi lại ấn vào Ctrl T, thu nhỏ lại đã. Tôi cho cả hai nó đều là cho chui vào cái này được không ạ? Giữ phím man, kéo thu nhỏ lại. Đó, các bạn nhìn chưa? Và tôi ấn vào Ctrl G chui vào thì tôi có một cái chữ chính hãng như thế này, được không ạ? Alo. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Dạ hiểu rồi. Rồi,
Tiếp theo này, các bạn sẽ nhìn vào đây. Trong cái phần hình thiết kế của các bạn thì các bạn sẽ chuột phải thẳng trực tiếp vào cái hình này. Và cái hình này của chúng ta được rồi thì tôi sẽ làm sao tôi ấn vào Ctrl O. Khi nhận xét rằng là trong một bản thiết kế của chúng ta nó có rất nhiều loại màu mà thiên về sắc tím, sắc hồng, sắc trắng thì bạn sẽ phải làm gì? Bạn sẽ tích vào đây cho tôi. Bạn sẽ chọn vào thư viện ảnh. Sau đó bạn sẽ chọn vào phần Color. Cái này là chúng ta phải trải nghiệm và chúng ta phải làm. Bởi vì không làm các bạn sẽ không bao giờ tiến bộ được. Tôi chọn vào Texture Color. Và các bạn sẽ nhìn thấy cái thiên về màu đấy nó sẽ là cái gì? Đây, tôi sẽ chọn cái màu này được không ạ? Tôi có thể chọn cái này được không ạ? Tôi sẽ chọn cái này được không? Đấy, thì các bạn thử chọn nhá. Ấn OK. Nhìn này chưa? Cái lớp mình nhìn này chưa hả? Dạ thấy. Alo, tôi ấn vào Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và sang file thiết kế của các bạn thì tôi ấn vào Ctrl V. Các bạn có nhìn thấy hình này của tôi chưa? Alo. Được. Lúc này tôi sổ cái này xuống và tôi chọn vào chọn color là thay đổi màu đối tượng dưới thì có được không các bạn? Nào, tôi thử thay đổi thôi. Các bạn sẽ nhìn thấy đây là một màu. Nếu tôi chọn short line thì nó sẽ điểm như này. Cả lớp mình nhìn thấy phần short line của tôi chưa? Nhìn thấy rồi. Ok, và tất nhiên là cái này các bạn sẽ giảm nhẹ cái thiết kế của các bạn đi bằng cái công cụ opacity. Đấy, các bạn có nhìn thấy cái màu này chưa? Alo. Đấy, có nghĩa là cùng một bản thiết kế nhưng mà bắt đầu trông nó cũng đẹp hơn, nó cũng tốt hơn rồi thì để chúng ta có thể làm ra một cái bản thiết kế mới, được không ạ? Ok. Và các bạn lưu ý cho tôi là tất cả những cái chất liệu vàng nó chỉ được xuất hiện và nó tốt nhất trên nền là nền đậm thôi, còn nếu xuất hiện trên nền trắng lại không có giá trị. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Lúc này tôi sẽ giảm độ này đi để nó hơi ám một tí, màu như này thì trông nó sẽ phiêu hơn rất là nhiều cho bản thiết kế của các bạn. Ok, các bạn nhìn cái này chưa? Rồi thì có phải là cái phần này tôi đã chia sẻ cho các bạn là gì ạ? Tôi sẽ lại chụp màn hình lại, tôi sẽ lại gửi cho các bạn về cái phiên bản mà chúng ta đang làm. Và tất nhiên là cái phiên bản này thì các bạn tôi dạy bạn như này thì tí nữa bạn sẽ áp dụng cho tôi cái phần phiên bản đầu tiên tôi gửi cho các bạn. Đó là cái phiên bản của cô gái đầu tiên tôi gửi đấy. Đấy ạ, tôi sẽ ấn vào Ctrl V. Các bạn có thấy nó khác nhau không ạ? Alo. Alo, alo. Dạ, có khác nhau thầy. Rồi. Tiếp theo nhé, bởi vì là khi mà mình làm thiết kế thì chắc chắn là chúng ta làm đến đâu thì chúng ta sẽ phải đi được đến đó, và làm đến đâu thì chúng ta sẽ nâng cấp phiên bản đến đó, được không ạ? Alo. Dạ. Rồi, tiếp theo tôi sẽ cho các bạn xem một cái bố cục. Và cái bố cục này thì tôi sẽ cho các bạn rất nhiều loại bố cục chữ, và cái vừa rồi tôi đưa cho bạn 2 phương án. Và với 2 phương án này thì bạn sẽ ghép nối các phông chữ, và phông chữ thì tôi đã gửi phía trên rồi, được không ạ? Rồi, tiếp theo. Lúc này với cái phương án này tôi ấn vào Ctrl O cho các bạn. Và các bạn sẽ phải sáng tạo cho tôi một cái thể loại như sau. Đó là tôi chọn vào D. Và tôi sẽ chọn cho các bạn một cái tư liệu. Rồi, sau đó tôi chọn vào tư liệu xong thì ở đây tôi cũng có một cái file tên cho các bạn là nước hoa nam. Và trong phần nước hoa nam thì các bạn nhớ vào đây ạ, nước hoa nam giới, và tôi chọn là nước hoa nam giới đây. Alo, các bạn nhìn thấy cái này của tôi chưa? Cho các bạn xem. Nhìn thấy chưa? Dạ rồi. Rồi, đây là của nam giới nhá. Về nhà này chắc chắn là các bạn sẽ làm cái này. Đấy, các bạn nhìn thấy người mẫu đẹp chưa? Ok, các bạn nhìn này chưa? Dạ thấy. Rồi, và các bạn sẽ nhớ một điều rằng là sau khi mà chúng ta làm xong thì chúng ta sẽ làm lên nước hoa của nam giới, thì cái bố cục vừa rồi hình khúc chiết nó lại cực kỳ hợp với cái này. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại với cái nền tảng của chúng ta, đó là gì ạ? Nào, các bạn nhìn vào đây. Để nắm được cái điều đấy, tôi lại nhắc lại cái kiến thức cho các bạn đó như sau. Bước 1, đầu tiên là khi các bạn làm về thiết kế thì các bạn sẽ phải tạo ra cho mình một cái layer, và layer này cái khổ giấy này là khổ giấy mà nó phù hợp với khách hàng yêu cầu. Ví dụ 1200 thì chúng ta sẽ chọn là 1200 khách hàng yêu cầu. Cái này chọn là 600 thì mình sẽ chọn là 600, được chưa? Độ phân giải là độ chất lượng của hình ảnh, tôi sẽ chọn là 150, được chưa? Và tiếp theo nữa thì các bạn sẽ chọn là 8 bit cho tôi. Ok, mọi người hiểu cái này chưa nhỉ? Rồi, cái nguyên tắc của cái Photoshop thì chắc chắn là bạn sẽ phải quản lý được cái
khổ giấy của chúng ta nó có lệnh là Ctrl cộng, hôm trước chúng ta đã học là phóng to, Ctrl trừ là thu nhỏ, và Ctrl số 0 là trở về định dạng màn hình, được chưa? Các bạn có thể xem cái phần video ở phía trên là các bạn sẽ nhìn được điều đó rất kỹ. Rồi, bước số 2. Các bạn nhìn vào đây. Khi mà các bạn muốn vẽ một đối tượng nào đó thì các bạn sẽ phải có một layer mới. Và chúng ta đã làm quen với vùng chọn của chúng ta, đó là vùng chọn hình chữ nhật. Các bạn sẽ chọn rectangle. Các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này tôi lập ra một layer mới cho các bạn và tôi vẽ một cái vùng chọn. Ví dụ có thể là nằm ngang. Và tất nhiên sau khi vẽ xong thì tôi phải đổ màu đúng không ạ? Đổ màu bằng cách như sau. Chúng ta sẽ chọn một cái màu mà chúng ta mong muốn. Chúng ta dùng lệnh là Alt Delete. Được chưa? Tiếp theo các bạn sẽ vẽ theo chiều làm dọc. Không cần giữ gì cả. Tôi lại lập ra một layer mới. Và tôi lại chọn một cái màu mới. Đây là mỗi một cái đối tượng này chính là một sản phẩm của chúng ta đây. Chúng ta chọn vào Ctrl Alt Delete. Vừa rồi các bạn có thấy là những cái này nó rất là thô sơ, nhưng mà khi nó ghép lại thì nó lại trở thành một phiên bản về thiết kế cho các bạn thành sự ấn phẩm thật sự. Được không ạ? Vậy thì chúng ta chọn là nó. Rồi, sau đó thì bạn sẽ muốn trở thành hình vuông thì chúng ta giữ Shift thì chúng ta kéo vào đây. Chúng ta lại lập ra một layer mới và chúng ta lại chọn một cái màu mới cho nó. Ví dụ tôi chọn màu xanh. Alt Delete. Đấy, để cho Ctrl D dứt lệnh. Và lúc này trên một cái thiết kế của các bạn gồm có 3 cái phần. Một layer 3, tôi đã chọn được nó. Tôi muốn chọn vào thằng này thì tôi làm một cách nào? Tôi lại chọn ấn xuống dưới. Tại vì ít mà. Tôi lại muốn chọn thằng này thì tôi sẽ làm sao? Tôi lại chọn xuống dưới. Tôi chỉ có 3 cái này thôi. Đấy, các bạn nhìn nhá, dùng V dịch chuyển. Ok, vậy thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi chọn đúng rồi. Nhưng sau này có 1000 layer thì sao? Có 1.000.000 layer thì sao? Có nhiều hơn layer thì sao? Thì các bạn nhớ một điều cho tôi là nó sẽ có những phương pháp chọn. Chọn bằng cách nào? Chuột phải vào vị trí của nó, chọn vào layer đầu tiên chính là nó. Dịch chuyển được nó. Muốn chọn thằng này, chuột phải vào layer của nó chính là nó. Chuột phải vào vị trí màu xanh, chọn vào đây chính là nó. Được chưa? Và tất nhiên trong quy trình phi làm, chúng ta được quyền có thể đặt tên cho layer được. Ví dụ cái này là màu xanh, tôi sẽ tích vào đây. Tôi sẽ chọn vào xanh nhạt. Được chưa? Rồi, chúng ta chuột phải chọn vào đây. Tôi sẽ chọn vào tím đậm. Được chưa? Rồi, tôi chuột phải chọn vào đây. Tôi sẽ chọn vào sao? Tôi chọn vào tím nhạt. Ok, các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Alo? Dạ hiểu rồi. Rồi, vậy một đối tượng khi được vẽ ra, chúng ta có thể thay đổi kích thước của nó được không? Cái này nó bé quá. Đây, đối tượng này bé quá. Tôi muốn to lên bằng cách nào? Thì nhớ một điều rằng chúng ta ấn vào Ctrl T. Và trong con T thì chúng ta sẽ được quyền thay đổi các cạnh của nó bằng cách như sau là đây là thay đổi 2 chiều. Bởi vì trong cái phiên bản từ 2020 đến 2021 đến 2023 đến 2024 thì bạn ra góc bạn kéo là thay đổi đồng dạng, kéo thay đổi đồng dạng, kéo thay đổi đồng dạng. Và muốn thay đổi theo từng chiều thì làm sao? Chúng ta giữ Shift và chúng ta kéo theo từng chiều được. Ok, hiểu cái này chưa? Và khi ra góc của đối tượng của chúng ta thì sẽ xoay đầu tiên là xoay tự do. Thứ hai, bạn giữ Shift thì xoay theo mặc định của máy. Đó, thấy chưa? Rất là dễ dàng này. Đây là những cái vấn đề vừa rồi tôi vừa tạo hình cho các bạn đấy. Rồi, Enter, dứt này. Tiếp theo, sau khi mà chúng ta hiểu Ctrl T rồi thì chúng ta phải hiểu làm sao để cho đối tượng của chúng ta làm sao ạ? Nó phải lên trên và xuống dưới nhau. Ở đây thì tôi có 3 layer đấy. Còn layer trắng này tôi không tính nhá, layer background này. Nào, để muốn cho layer xanh này xuống dưới một layer thì người ta dùng lệnh này như sau. Tôi chọn đúng layer, ấn vào Ctrl ngoặc vuông bên tay trái để xuống dưới một đối tượng. Ctrl ngoặc vuông bên tay trái bên tay hai xuống dưới 2 đối tượng. Được chưa? Vậy thì Ctrl chính là xuống dưới một đối tượng bên ngoặc vuông bên tay trái. Và cũng tương tự như vậy, Ctrl ngoặc vuông bên tay phải nó lên trên một đối tượng để cho các bạn nhớ hơn. Rồi, tiếp tục khi mà các bạn hiểu được điều đó rồi thì người ta sẽ có lệnh là cho lên trên và xuống dưới tất cả thì sao? Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay trái xuống dưới. Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay phải lên trên. Ok, các bạn hiểu được cái điều đó của tôi. Được chưa? Vậy thì cái tổ phím cho lên trên và xuống dưới đối tượng là chuyện đương nhiên mà chúng ta biết. Rồi, các bạn hiểu cái này chưa? Ok. Nào, tiếp theo này. Cái đối tượng chúng ta vẽ ra gồm có giá trị như sau là opacity. Opacity chính là ở trong M. Nếu tôi kéo cái này về 50 thì nó sẽ mờ đi. Tôi kéo ở đây càng về 0 thì nó sẽ càng mờ mất. Nhìn là về 0 mất thôi. Và kéo đây là 100 thì sẽ rõ lên.
Được chưa? Rồi, cũng tương tự như vậy thì cái giá trị về phin của các bạn cũng tương thế rồi. Alo, các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Rồi, Dạ hiểu. còn phần thứ hai nữa là gì ạ? Để muốn cho tấm ảnh chui vào khung, chúng ta làm sao? Chúng ta phải có tấm ảnh. Đây ạ, ảnh của chúng ta đây. Ctrl E là chọn. Muốn đưa ảnh vào khung thì ảnh chúng ta nằm riêng, mà cách này khung thiết kế nằm riêng đây ạ. Thì chúng ta phải đưa nó sang bằng cách là Ctrl A là chọn hết, Ctrl C là copy và sang file thiết kế. Nhớ là muốn đưa cái ảnh vào trong cái khung nào thì phải chuột phải vào cái khung đó trước, rồi chúng ta ấn vào Ctrl V. Đấy, thì cái ảnh để đưa sang lên to như này thì chúng ta phải ấn vào Ctrl T để thu nhỏ lại. Và muốn chui vào thì nó làm sao ạ? Chúng ta chọn vào Ctrl G là tự khắc nó sẽ chui vào. Hay tương ứng với lệnh là giữ phím Alt và tích thẳng vào cái đối tượng dưới. Nhìn thấy chưa? Chui vào, được chưa? Tiếp theo, cái khung của chúng ta có thể là một cái hình như này, và khung của chúng ta có thể là một cái ảnh, là một cái chữ, được không ạ? Khung. Và trong cái phần khung này đã là khung thì nhớ một điều rằng chữ mà muốn áp chất liệu vào trong, bởi vì cái ảnh của chúng ta coi như là chất liệu thì cái chữ này phải là nét dày, nên các bạn sẽ chọn cho tôi một cái phông chữ nét thật dày để chúng ta có thể làm sao đưa cái ảnh được vào. Đây, cái khung đây. Lúc này các bạn sẽ làm sao đưa cái ảnh sang bằng Ctrl V. Thì có phải là cái ảnh trên cái chữ chưa? Thì chúng ta sẽ chọn vào Ctrl G để cho cái ảnh thì chui vào cái chữ. Và coi như cái chữ này chính là gì? Chính là cái khung. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Alo? Vâng. Rồi, tiếp theo. Trong một cái thiết kế của chúng ta nó có nét màng, nó có opacity. Đây, tôi chuột phải tôi giữ phím Alt, tôi kéo Ctrl T, nó phải có to nhỏ này, 50 này, sau đó tôi lại copy vào đây để tôi ấn vào Ctrl T này. Tôi sẽ chọn vào 30 này, bởi vì nó phải có to vừa nhỏ, nó phải có kéo màu xanh xanh xanh, tím tím tím, được chưa? Phải có ngang, được có dọc, được chưa? Rồi, tiếp theo này. Để muốn tạo viền cho thiết kế, bởi vì tại sao một phiên bản thiết kế của chúng ta nó phải có nét màng. Đây là mảng màu rồi. Đây là những cái mảng màu, đây là những cái mảng màu, đây là những cái mảng màu. Mảng màu nó sẽ giúp ích cho các bạn như sau. Một là tạo ra bố cục của khung ảnh. Hai là tạo ra bố cục cho background của bạn có chiều sâu. Bởi vì cái màu của chúng ta nó có đậm nhạt, nó khiến cho chúng ta sẽ nhìn là cái nào rõ thì sẽ ở gần và cái nào mờ sẽ ở xa. Được không ạ? Gần thì to và xa thì nhỏ. Đấy, nguyên tắc như vậy. Lúc này chúng ta sẽ vẽ một cái vùng chọn để tôi vẽ vào đây. Để muốn tạo viền thì trong cái lệnh hôm nay tôi vừa dạy cho các bạn đó là gì? Tôi lại lập ra một layer mới, tôi lại dùng công cụ M và tôi chuột phải. Tôi chọn vào biểu tượng chốc. Nhớ nhá. Thầy có nhiều bạn bảo là thầy ơi em ấn mãi mà không thấy chốc ở đâu à? Ok, bởi vì bạn đang ở phím V. Bạn chuột phải thì không bao giờ ra. Các bạn hiểu cái này của tôi chứ nhỉ? Alo cả nhà ơi. Dạ hiểu thầy. Đó, vậy thì nhớ một điều rằng để muốn tạo ra cái viền cho đối tượng thì thứ nhất là vẽ vùng chọn xong thì bạn phải trở về công cụ M. Và trở về M rồi thì bạn mới chuột phải chọn vào chốc cho tôi. Thì sau khi chọn vào chốc cho tôi thì chúng ta lưu ý là cái chốc này nó phải là màu sắc, nó phù hợp cho việc kéo màu, nó phù hợp cho cái việc thiết kế của các bạn. Bạn chọn màu cho tôi. Được chưa? Màu nó là màu gì để đi cùng với giá trị đấy? Màu tím, màu xanh. Được chưa? Và chúng ta chọn vào độ to nhỏ của cái chốc đấy là vào 3, ấn OK thì các bạn sẽ có một cái viền. Nhìn nhá. Và tất nhiên viền thì có được quyền nó có thể làm sao? Chọn vào đây bạn để ấn vào Ctrl T, thu nhỏ lại và chúng ta có thể viền to, viền nhỏ, viền bé, viền được chưa? Alo, các bạn có nhìn thấy không ạ? Là có. Ok. Vậy thì hôm nay chính là cái bài mà của chúng ta để làm gì? Từ những cái thiết kế như này, sắp đặt như này. Và hôm nay tôi đã dạy cho bạn về những cái bố cục liên quan đến chữ. Đây ạ, các bạn nhìn bố cục chữ chưa? Tôi dạy cho bạn 2 phương pháp liên quan đến bố cục chữ của chúng ta. Chữ này của chúng ta là chữ gì? Chữ viết tay. Alo. Cả lớp mình nhìn thấy chữ viết tay chưa? Dạ thấy. Ok, cái này tôi sẽ cho tăng đậm lên một tí. Đấy, tôi sẽ trầm xuống một tí nha để cho các bạn dễ nhìn hơn. Được chưa? Nào, đi với chữ gì? Không có chân thẳng tuột như này và dài. Nó sẽ tương phản giữa gì? Cứng và mềm. Hiểu cái này không ạ? Alo? Có. Chữ có chất liệu và không có chất liệu.
chữ trong khung và ngoài khung, nhưng kết quả cuối cùng nó cũng chỉ là những cái hình này. Ví dụ các bạn nhìn thấy hình này chưa? Chữ nhật này, hình chữ nhật này. Ok, hiểu cái này chữ nhật chưa? Alo? Dạ. Chữ nhật này. Đấy, vậy là logo của chúng ta thì là những giá trị mà tại sao tôi phải vẽ những cái khung hình như vậy. Ok, hiểu cái này không ạ? Và nguyên tắc khi dùng khung cho ảnh, cho thiết kế thì khe hở giữa cái giá trị những cái khung này với nhau thì phải bé thôi. Những cái nét này, các bạn có nhìn cái nét này chưa? Dạ, có bé thôi nha. Chứ có nhiều bạn là vẽ ra thì lại to quá, và có nhiều bạn này khi làm thì lại để cái này to quá thì không nên. Và phần thứ hai, cái phần trung tâm của ảnh và chân dung, ví dụ nước hoa, chân dung, thì nhớ là cái ảnh của chúng ta thì không được cái gì chém vào thẳng mặt, không được cái gì chém vào được cái sản phẩm của chúng ta. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Dạ, đã hiểu ạ. Nên là tôi thấy là có rất nhiều bạn làm cái này. Và phần thứ hai là kể cả những cái bạn mà ok, vừa rồi tôi vẫn cho lớp là ôn tập về cái Photoshop, có những bạn ôn tập về Photoshop thì lúc đó các bạn làm chữ theo kiểu em biết mỗi cái hiệu ứng này rồi, em dùng cái bản năng thôi mà không đi tìm hiểu tạo ra những cái bố cục chữ khác, nên chính vì vậy mà cái thiết kế của bạn nó sẽ không chắc được. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Hello? Dạ. Đó, vậy thì tất nhiên là sau khi hiểu rồi thì chúng ta mới làm cái bản thiết kế của chúng ta một cách dễ dàng được. Tí tôi sẽ chụp lại cho các bạn về bố cục chữ để cho các bạn có thể học hỏi. Tôi vẽ thêm được 2 cái bố cục chữ nữa nhá. Và dựa vào cái đó thì các bạn có thể tìm hiểu từ cái chữ phông chữ tôi gửi cho các bạn và sáng tạo ra cho tôi là không phải thiết kế về nước hoa nữa, mà có thể các bạn có thiết kế về mỹ phẩm, son môi hay cái gì đó, được không ạ? Tôi chưa dạy hình tròn, đồng ý không ạ? Alo? Vâng. Alo. Còn những cái bạn là mới vào, Vâng. hãy xem lại cái bài đầu tiên của tôi, đó là bài số 1. Sau đó đến bài số 2 là bài về tương phản, tư vấn tương phản cho thiết kế về đồ họa. Tại sao lại dùng trên các loại nền khác nhau? Tôi nói về cái phần nền đấy rất kỹ rồi, đúng không các bạn? Alo? Vâng, đúng ạ. Thứ ba là các bạn sẽ phải nhớ cho tôi là đi tìm tất cả các phông chữ và ghép cho tôi thành những cái bố cục như hôm nay cái bài hôm nay này, để tạo ra các form dáng cho các bạn. Được không ạ? Dạ, được ạ. Ok, hiểu cái này rồi đúng không? Rồi tiếp theo này các bạn nhìn này. Vậy thì sau khi mà chúng ta làm được cái này thì coi như là chúng ta từ những cái bài mà cơ bản của chúng ta là những cái hình như này để chúng ta biến thành cái như này. Thì vấn đề là phải có ảnh, đúng không các bạn? Alo. Alo. Vâng ạ. Thiết kế của chúng ta là phải có ảnh. Ảnh là gì? Ảnh người mẫu. Ảnh của chúng ta là ảnh cái gì? Background. Ảnh của chúng ta là chất liệu. Bởi vì tất cả những phần chất liệu, màu sắc nó đều liên quan đến nhau. Và chúng ta phải tạo ra một cái thiết kế về bố cục. Và bố cục hôm nay là gọi là bố cục trong khung. Vẽ ra một cái khung. Thì cái khung hôm nay tôi đã dạy cho các bạn là khung là chúng ta đều là 100% ép lại với nhau bằng Ctrl E. Nhưng còn cái khung của chúng ta là có các opacity khác ép lại với nhau thì nó lại tạo ra một cái ngẫu hứng khác nhau. Hiểu cái này không ạ? Và chữ thì thường thường luôn luôn đặt một giá trị là đặt ở giữa khoảng không của đối tượng. Nhìn thấy chưa? Cả lớp mình nhìn được lại chưa? Khoảng không nhất là có nghĩa là khoảng, ví dụ đây là ảnh rồi này, còn đây là khoảng không còn lại của nó này, thì đây là khoảng không còn lại thì chúng ta sẽ đặt vào giữa. Các bạn hiểu cái này chưa? Dạ, đã hiểu. Ok. Và tất nhiên trong quá trình khi làm xong thì chúng ta sẽ phải làm sao ạ? Chúng ta sẽ phải xếp lại, đúng không ạ? Rồi các bạn sẽ chọn vào xếp lại, và sau đó tôi chọn vào tư liệu, tôi chọn vào đây. Các bạn nhìn không? Nó quá nhiều những cái bài, và chúng ta chọn vào bài thiết kế. Rồi tất nhiên là bây giờ muốn trở thành hồ sơ thì các bạn sẽ phải là chế dấu, vẽ thêm dấu vào thì nó ok. Thiết kế sản phẩm đầu tiên. Ok, và lưu lại. Và nhớ một điều rằng sau khi bạn lưu lại thì cái này nó có thể trở thành một cái tác phẩm của các bạn. Tất nhiên sau này bạn làm cao lên thì bạn sẽ nâng cấp phiên bản của bạn làm kỳ công hơn. Xong rồi chữ phải bắt sáng hoặc như thế nào đó kỹ tính. Rồi những cái đường viền của cái khung ảnh của chúng ta phải phát sáng như thế nào. Đấy thì vì vậy đến lúc đấy nó sẽ trở thành chuyên nghiệp thôi.
Các bạn hiểu không? Có nghĩa là bạn trong điều kiện là bạn đi từ một cái gốc rất chắc chắn từ bố cục, sau đó bạn đẩy lên là thêm điểm vào, thêm nhấn nhá vào, thêm đậm nhạt vào, thì tự khắc sau này thiết kế của bạn sẽ đẹp thôi. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Alo. Vâng ạ. Rồi, với cách như vừa rồi thì các bạn nhớ nhá, ngày hôm nay các bạn sẽ vẫn phải luyện tập bố cục chữ cho tôi. Ok, hôm trước gửi cho các bạn bố cục chữ rồi đúng không? Alo, Vâng ạ. luyện thêm, đúng chưa? Đúng ạ. Rồi, tiếp theo phần thứ hai nữa là gì ạ? Những cái bạn nào hôm nay mới vào, thậm chí là có những bạn là vừa xin nghỉ, hôm nay là em bận quá, ok, hãy xem kỹ lại bài đầu và nhớ là đừng đi tốc độ, bởi vì các bạn đi tốc độ các bạn chỉ thiệt thôi. Tôi đã là người không tiếc về thời gian thì các bạn đừng bao giờ tiếc về thời gian với tôi. Các bạn hiểu cái này chưa? Alo? Vâng ạ. Bởi vì tất cả những, tôi nói thật cho bạn biết là trên thị trường bây giờ tất cả những giáo trình về tất cả dạy về ngắn hạn không bao giờ dạy kỹ bằng tôi luôn. Tôi nói cho các bạn biết luôn, 10 buổi lấy đâu ra mà dạy được kỹ như này. Vâng. Đúng chưa? Đúng. Vâng. Ok, vậy thì các bạn nhớ nhá, về nhà chúng ta tìm tư liệu, tí nữa tôi sẽ gửi cho bạn thằng nam giới đó, các bạn sẽ làm cho tôi một nước hoa nữ và một nước hoa nam được không ạ? Được ạ. Đấy, sau đó thì buổi sau tôi lại tìm bố cục chữ, tôi lại tìm một tư liệu mới. Đây, cái bài mà bí quyết nước chọn nước hoa chính hãng này thì là một cái nội dung có thật trên mạng. Cái nội dung này các bạn sẽ làm nội dung content để chúng ta làm bằng những phiên bản thiết kế để làm gì? Hồ sơ xin việc. Và đã là hồ sơ xin việc thì lúc này phải yêu cầu phải có dấu. Và tất nhiên để muốn có dấu thì các bạn sẽ hay làm đến bài pen cho tôi để chế dấu, vẽ thêm dấu vào cho tôi được không ạ? Được ạ. Ok, các bạn có ý kiến gì nữa không nhỉ? Dạ, không có ý kiến gì thầy ạ. Bài giảng của thầy quá hay. Cảm ơn thầy. Ok, về xem kỹ lại nhé, đừng tua nhé. Bởi vì sau này các bạn mà tua thì chắc chắn là sẽ có những đoạn có nhiều bạn là xem bài của tôi không học được. Tua nhanh quá xong rồi có đoạn nó thấy đoạn này tại sao đoạn này làm được, đoạn sao đoạn kia không làm được thì chết, lúc ấy thì chịu rồi. Nha. Vâng. Ok. Lý do đến hôm nay em vẫn chưa lộ được bài cho thầy là bởi vì theo em xem chưa dám tua lần nào. Được rồi, ok, không sao cả. Cái quan trọng nhất là chúng ta sẽ phải làm sao? Học kỹ, làm kỹ. Bởi vì chúng ta đi làm mà, chứ chúng ta có phải học đi chơi đâu nha. Ok, nên tập trung cái phần bố cục chữ, bởi vì là gần như là bố cục chữ chúng ta đang yếu thì chúng ta tập trung cái này thì nó sẽ lên tay thôi nha. Rồi, nếu không có gì thì mình sẽ render và gửi lại cho các bạn trong nhóm. Vâng. Dạ. Cảm ơn bài thầy giảng hôm nay của thầy ạ. Ok em. Chúc em chào thầy. Chào thầy giáo, chào các bạn ạ. Chào thầy ạ. Chào thầy ạ. VM.